10년 동안 월급이 제때제때 잘 나왔습니다. Trong vòng 10 năm cứ liên tục được nhận lương đều đặn. 근데 지난달에 월급이 5일 정도 밀려서 나온 거예요. Nhưng mà tháng trước á, công ty trả lương muộn những 5 ngày. 그러면 그 달 때문에요. 다음에 월급날 될 때 야 이번에 진짜 나올까라는 의심이 든다니까요. Thế thì khi mà đến tháng sau ấy, đến cái ngày nhận lương ấy, thì mình có thể nghi ngờ rằng liệu rằng tháng này công ty có trả đúng lương hay không. Đúng 그 không ạ? 한 번 때문에. Chỉ bởi một cái lần đó thôi ạ. 10년 동안은 한 번도 빠짐없이 제때 나왔지만 그 한 번 때문에 의심이 든다니까요. Mặc dù trong vòng 10 năm qua trả lương đúng ngày như vậy, nhưng chỉ bởi đúng một lần trả lương chậm như vậy mà khiến cho mình có những nghi ngờ như vậy. 하나님은 결코 그런 분이 Nhưng 아니십니다. mà Đức Chúa Trời là đấng tuyệt đối không như thế ạ. 그래서 우리가 하나님을 믿을 수 있는 이유예요. Thế nên đó mới là cái lý do vì sao chúng ta nên tin cậy Ngài. 어쨌든 하나님은 말씀하신 바를 반드시 행하시고 하신 말씀을 실행하십니다. Nói chung Đức Chúa Trời là đấng một khi Ngài đã phán thì Ngài chắc chắn sẽ thực hiện và Ngài phán gì Ngài sẽ thực hành ngay ạ. 죽음 이후의 심판 우리 하신다고 하셨잖아요. 심판하시는 거예요. Chúa nói rằng là sau khi chết đi Chúa sẽ phán xét như vậy thì chắc chắn sau khi chết đi Chúa sẽ phán xét ạ. 그리고 왜 죽음 이후의 심판이 있냐? 이 땅에서의 심판은요 공정하지 않습니다. Và cái lý do nữa vì sao sau khi chết đi lại có sự phán xét đó là bởi vì sự phán xét ở trên đất này không công bằng ạ. 재판하는 곳에 악이 있고 Nơi pháp đình có điều gian ác, 공의를 행하는 곳에도 악이 있도다. chỗ công lý có sự bất công. 여러분 돈 많은 사람들은요 Thưa mọi người, những người giàu có ấy, những người có tiền ấy, 죄를 짓고도 thì cho dù họ có phạm tội đi chăng nữa 예 유능한 변호사 사서 그 형량을 줄일 수 있습니다. thì họ vẫn có thể thuê một cái luật sư giỏi để có thể biện hộ cho họ và giảm được cái tội cho họ. 예, 아니면 판사에게 뇌물을 줘서 예, 실제로 판사에게 뇌물을 줘서 형량을 줄이는 경우도 있습니다. Và trên thực tế cũng có những cái trường hợp có tiền nên là đút lót tiền cho thẩm phán và trên thực tế cũng được giảm nhẹ tội ấy. 판사도 완전하지 않아요. Thẩm phán cũng không có hoàn hảo ạ, 사람이거든요. bởi vì cũng là con người, 인정에 매일 수 있습니다. có thể là bị trói buộc bởi cái tình người 돈의 유혹을 받을 수 있습니다. và cũng có thể là bị cám dỗ bởi tiền bạc ạ. 아니면 권력이 높은 사람에게 굴복할 수도 있습니다. Hoặc là có thể khuất phục ở dưới cái người có quyền lực cao hơn mình ạ. 이 세상의 재판은 결코 공정하지가 않아요. Sự phán xét ở trên đời này thì tuyệt đối không bao giờ công bằng ạ. 하나님의 심판은 아주 Nhưng 공정하십니다. mà sự phán xét của Đức Chúa Trời thì rất công bằng. 근데 그 심판 때가 언제냐? 죽음 이후예요. Nhưng mà sự phán xét đó, tòa phán xét đó sẽ diễn ra khi nào? Đó là diễn ra sau khi chúng ta chết đi ạ. 아니 왜 하나님은 악인을 당장 벌하지 않으실까요? Tại sao Đức Chúa Trời không có phạt luôn những kẻ ác ngay ạ? 아니 저 나쁜 사람들 바로 지금 심판하시면 좋잖아요. Ô, cái kẻ gian ác kia Chúa phạt ngay thì phải tốt hơn không ạ? 왜 죽음 이후에 심판을 하시는 걸로 정하셨을까요? Mà tại sao Chúa lại định ra rằng sau khi chết đi Chúa mới phán xét ạ? 만약에 하나님께서 죄 지을 때마다 사람을 심판하시면요. Giả sử nếu như mỗi khi con người phạm tội mà Chúa phạt luôn ấy ạ, 우리 여기 아무도 없습니다. thì có lẽ không một ai chúng ta được ngồi ở đây nữa. 여러분 하나님의 법이 얼마나 엄격한지 아십니까? Mọi người có biết là luật của Đức Chúa Trời nghiêm khắc biết bao không ạ? 우리 여기 있을 사람 아무도 없어요. Nếu như mà Chúa phạt ngay sau khi phạm tội thì không có một ai có thể ngồi ở đây 그리고 được. 하나님의 마음은 Và tấm lòng của Đức Chúa Trời ạ, 우리를 심판하시는 게 아니에요, 사실은. thâm tâm Ngài thì không phải là muốn phán xét chúng ta đâu ạ. 우리가 회개하고 구원받아서 천국에 오길 원하시기 때문에요. Mà bởi vì Ngài mong muốn chúng ta ăn năn, nhận được sự cứu rỗi và lên được thiên đàng. 심판을 죽음 이후로 이렇게 정해 놓으신 겁니다. Nên là Chúa mới định ra rằng cái sự phán xét sẽ thi hành sau khi chết ạ. 여러분 이것도 하나님의 은혜입니다. Thưa mọi người, đây cũng là ân điển của Đức Chúa Trời đấy ạ. 오직 너희를 대하여 오래 참으사 아무도 멸망치 않고 다 회개하기에 이르기를 원하시느니라. Ngài kiên nhẫn đối với anh em, không muốn một người nào chết mất mà muốn mọi người đều ăn năn. 예, 여기 하나님의 마음이 나와 있어요. Ở đây thì có xuất hiện tấm lòng của Đức Chúa Trời ạ. 아무도 멸망치 않기를 원하신다. Ngài không muốn một người nào chết mất ạ. 이 세상 그 어떤 악인일지라도요. Cho dù là một kẻ ác như thế nào ở trên đời này đi chăng nữa, 하나님은 그 사람도 망하길 원하지 않으세요. thì Đức Chúa Trời Ngài cũng không muốn người đó bị hủy diệt ạ. 그러니까 지금도 참고 기다리시는 거예요. Vậy nên là đến tận bây giờ Ngài vẫn đang nhịn nhục và chờ đợi ạ. 오래 참으십니까? 끝까지 참으십니까? Ở đây có nói là kiên nhẫn ạ. 끝까지 참지는 않으세요. Kiên nhẫn chứ không phải là chịu đến cùng đâu ạ. 하나님은 사랑의 하나님이시기 때문에 오래 참으십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương, thế nên là Ngài có thể
chịu đựng lâu dài, tức là kiên nhẫn ấy. 노아 시대 사람들 그 수십 년 동안 하나님을 등지고 살았지만 오래 참으셨습니다. Mặc dù những người sống ở trong thời của Noe đã quay lưng lại với Đức Chúa Trời, thì nhưng mà Chúa vẫn kiên nhẫn với họ và chờ đợi họ lâu dài ạ. 기억하시죠? Chúng ta nhớ chứ ạ? 그 사람들 하나님의 은혜로 살면서 먹고 마시고 시집가고 장가가는 일에만 매여 있었어요. Nhưng mà trong khi những cái người đấy được sống nhờ sự giúp đỡ của Chúa mà không quan tâm đến Chúa, chỉ quan tâm đến cái việc ăn uống cưới gả thôi ạ. 하나님께 우리를 떠나소서 했습니다. Thậm chí họ còn nói rằng xin Chúa lìa khỏi chúng 우리를 위하여 con. 무엇을 하실 수 있습니까? Ngài có thể làm gì cho chúng con? 예, 그래도 하나님 참으셨어요. Dù như vậy Chúa vẫn đã kiên nhẫn với họ. 노아를 통해서 방주에 타라고 말씀하셨습니다. Và Chúa đã thông qua Noe liên tục phán với họ rằng các ngươi hãy đi lên tàu đi ạ. 예, 근데 끝까지 참진 않으세요. Nhưng mà Chúa không có kiên nhẫn đến cùng đâu ạ. 노아의 방주의 문이 닫히는 날이 Đã 있었습니다. có cái ngày mà cánh cửa của con tàu Noe đã đóng lại. 왜냐하면 하나님은 공의의 하나님이시기 때문에 Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng công chính ạ. 사랑의 하나님이시라 오래 참으시지만 Mặc dù Đức Chúa Trời là tình yêu thương thì Ngài kiên nhẫn, Ngài chịu đựng lâu dài. 공의의 하나님이시기 때문에 죄는 반드시 심판을 하십니다. Nhưng đồng thời Ngài là Đức Chúa Trời công chính nữa, thế nên là Ngài nhất định sẽ phán xét ạ. 근데 아무도 멸망하기를 원하지 않으세요. Nhưng mà Ngài không muốn một người nào chết mất ạ. 그래서 말씀 잘 들으셔야 합니다. Vậy nên là chúng ta nghe bài giảng thật kỹ là được ạ. 하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하시리라. Đức Chúa Trời sẽ đem ra xét xử mọi việc, kể cả những việc kín dấu dù thiện hay ác. 하나님께서 심판하신 일들이 나와 있습니다. Ở đây thì có xuất hiện những cái việc mà Đức Chúa Trời sẽ phán xét ạ. 예, 하나님은 모든 행위와 Đức Chúa Trời xét xử mọi việc. 행위라고 하는 것은 밖으로 드러난 거예요. Mọi việc ở đây là những cái việc mà lộ ra bên ngoài đấy ạ. 은밀한 일은요. Rồi những việc kín dấu thì sao ạ? 밖으로 드러나진 않았어요. Việc kín dấu này thì không có lộ ra bên ngoài ạ. 나 혼자만 아는 죄. Là cái tội mà một mình biết. 가족들도 모르는 죄. Cái tội mà gia đình mình cũng không biết ạ. 남편도 안 해도 내 자식도 모르는 죄 있잖아요. Có cái tội mà chồng mình cũng biết hay là con cái mình cũng không biết ạ. 예, 그 은밀한 일도 하나님은 심판하실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ phán xét cả những cái việc kín dấu như thế ạ. 빙산 기억하시죠? 빙산. Chúng ta có nhớ băng đá không ạ? Băng hà ấy ạ. 예, 노왕수 때 지구를 덮었던 물이 그 일부가 지금 빙하로 보존돼 있잖아요. Một phần nước đã làm ngập cả trái đất ở trong cái thời đại hồng thủy của Noe thì bây giờ đang được đóng băng hà đúng không ạ? 보통 보이는 부분이 보이지 않는 부분의 한 10% 정도 된다고 합니다. Và người ta có nói rằng cái phần băng đá mà chúng ta nhìn thấy được chỉ chiếm 10% thôi. 그러니까 물 위에 이 눈에 보이는 이 부분을 모든 행위라고 한다면요. 우리의 모든 행위. Nếu như mà coi cái phần đá mà nhìn thấy được ở bên trên mặt nước này, đó là những cái mọi việc mà chúng ta làm mà lộ ra bên ngoài ấy. 말로 한 죄라든지 Ví dụ là cái tội đã phạm bằng lời nói này, 행동으로 한 죄라든지 cái tội đã phạm bằng hành động này. 라고 한다면 여기 모든 은밀한 일이 있습니다. Thì ở bên dưới này có mọi việc kín dấu nữa. 예, 밖에서 보면 안 보이죠. 물을 밑에 가라앉아 있으니까. Nhìn ở bên ngoài vào thì không nhìn thấy được ạ, bởi vì nước nó đã che đi rồi. 내가 생각으로 한 죄, Những cái tội mà mình nghĩ, những cái tội mình đã phạm bằng suy nghĩ này, 상상으로 한 죄, những cái tội mình đã phạm bằng sự tưởng tượng này, 이런 거 다 심판하실 겁니다. Chúa sẽ phán xét tất cả những cái tội đó. 아니 하나님께서는 생각과 상상으로 한 죄도 심판을 하신다고요? Đức Chúa Trời lại phán xét cả những cái tội mình phạm bằng suy nghĩ và tưởng tượng á? 예, 그럼요. 하나님의 Vâng, 법이 đúng vậy. 그렇습니다. Bởi vì luật của Đức Chúa Trời là như vậy. 하나님의 법이 그래요. Luật của Đức Chúa Trời là như vậy. 심판받을 때는 내 생각, 내 기준이 중요한 게 아닙니다. Khi mà chịu sự phán xét thì cái quan trọng ở đây không phải là cái tiêu chuẩn và suy nghĩ của mình đâu ạ. 심판하는 분의 기준이 중요한 거예요. Mà tiêu chuẩn của đấng phán xét mới là quan trọng ạ. 예를 들면요. Ví dụ ạ, 혹시 싱가포르 가보셨습니까? mọi người đã từng đi qua Singapore chưa ạ? 예, 싱가포르에 이런 이제 문구가 있는 거예요. Ở bên Singapore thì có những cái biển báo như thế này. 이게 프리가 담배 마음대로 펴도 된다, 자유다 이런 게 아닙니다. 오해하시면 안 돼요. Cái từ free này ở đây không phải có ý nghĩa là cái thuốc lá này chúng ta có thể hút thỏa thích, hút miễn phí nha. 자유가 아니라 이게 없다라는 뜻입니다. 이게 없다. Mà cái này có ý nghĩa là không. 싱가포르 여기 공원에서 담배를 피면 벌금이 2,000불이에요. Ở Singapore nếu như mà hút thuốc lá ở ngoài công viên này thì sẽ bị nộp phạt 2.000 đô ạ.
네, 만약에 어떤 한국 사람이 여기 가가지고 담배를 피다가 공안에게 경찰에게 잡혔다고 해봅시다. Chúng ta hãy giả sử là có một người Hàn đi qua đây ở công viên này và đã hút thuốc lá rồi bị bắt. 네, 이제 경찰은 말하죠. 저기 담배 피셨으니까 2,000불 내셔야 합니다. Và cảnh sát thì nói rằng này anh hút thuốc lá rồi bây giờ anh nộp phạt 2.000 đô đi. 무슨 소리세요? Gì đấy, anh nói cái gì? 우리 한국에서는 공원에서 담배 피워도 됩니다. Ở Hàn Quốc chúng tôi ở công viên hút thuốc cũng không sao. 그러면 경찰이 봐주나요? Thế thì cảnh sát nó có bỏ qua cho không ạ? 안 봐줘요. Không, đúng không ạ? 싱가포르 법이 그래요. Bởi vì luật của Singapore là như vậy ạ. 싱가포르 법이 엄격하죠. Luật của Singapore thì rất là nghiêm khắc ạ. 예, 공공장소에서 담배 피면 1,000불이고요. Ở chỗ ở ngoài công cộng mà hút thuốc thì sẽ bị phạt 1.000 đô ạ. 버스 안에서 음식물을 먹잖아요. 500불 내야 됩니다. Mà nếu mà ăn uống ở trong xe buýt thì phải nộp phạt 500 đô ạ. 두리안 가지고 다니는 건 일단 벌금은 아니에요. Mang sầu riêng theo người thì 일단 벌금은 아니에요, 다행히. may quá không phải nộp phạt ạ. 예, 어쨌든 싱가포르 법이 이래요. Nhưng mà nói chung là luật của Singapore là như vậy. 그러니까 내 생각이 중요한 게 아니라 하나님의 법이 중요한 겁니다. Thế nên là cái suy nghĩ của mình không phải là quan trọng mà cái tiêu chuẩn và luật của Đức Chúa Trời mới là quan trọng. 그러니까 나는 내가 무슨 지옥 갈 사람입니까? 라고 할 수 있겠죠. Mình thì có thể tự nói rằng một người như tôi thì làm gì có cái lý là phải đi xuống địa ngục. 근데 하나님은 심령까지 감찰하십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời, Ngài là đấng quan sát đến cả trong tâm ạ. 그 말은 마음으로 지은 죄까지 심판하신다는 거예요. Điều đó có nghĩa là Ngài phán xét cả những cái tội lỗi mà chúng ta phạm ở trong lòng đấy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này ạ. Mọi đường 사람의 lối của 행위가 con 자기 người đều chính 보기에는 đáng theo mắt 모두 mình, nhưng 정직하여도 Đức Giê-hô-va 여호와는 đánh giá tấm 심령을 lòng. 감찰하시느니라. 왜 하나님이 심령을 감찰하실까요? Tại sao Đức Chúa Trời lại đánh giá tấm lòng ạ? 보고 계십니다. Bởi vì Ngài đang nhìn thấy, 여러분의 마음을 Ngài đang nhìn thấy tấm lòng của mọi người. 지금까지도 보고 계셨고요. Và đến tận bây giờ Ngài cũng đang nhìn. 지금부터 여러분 돌아가실 때까지도 보고 계실 겁니다. Và Ngài cũng sẽ tiếp tục nhìn từ bây giờ cho đến lúc mọi người chết đi ạ. 네, 그리고 죄가 있으면 심판하실 거거든요. Và nếu như mọi người có tội lỗi thì Chúa sẽ phán xét ạ. 예, 그러면 우리 마음이 깨끗한가요? Vậy thì liệu rằng tấm lòng của chúng ta có sạch sẽ không ạ? 되죠. 그 마음의 생각이 어떠하면 그 위인도 그러한즉 그가 너더러 먹고 마시라 할지라도 그 마음은 너와 함께하지 아니함이라. Vì điều hắn nghĩ trong lòng mới chính là con người hắn. Hắn nói với con, hãy ăn uống đi, nhưng hắn không thật lòng với con. 그 마음의 생각이 어떠하면 그 위인도 그러한즉. Vì điều hắn nghĩ trong lòng mới chính là con người hắn. 이 생각을 보면 그 사람이 어떤 사람인지 알 수 있다는 겁니다. Tức là nhìn vào suy nghĩ của người đó thôi thì có thể biết được người đó là người như thế nào. 근데 우리가 어떤 사람인지 우리 생각을 통해서도 알 수 있는 거예요. Và chúng ta vậy, thông qua suy nghĩ của chúng ta cũng có thể biết được rằng mình là một con người như thế nào. 예, 우리 이런 적 없습니까? Chúng ta lại chưa từng gặp cái chuyện như thế này sao? 예를 들면 Ví dụ ạ, 직장 동료가 계속 지각을 하는 거예요. đồng nghiệp của mình cứ liên tục đi muộn, 4일 동안 지각을 했습니다. liên tục đi muộn 4 ngày liền. 5일째 지각을 했습니다. Xong đến ngày thứ năm cũng đi muộn. 그러면 어떤 생각이 들죠? Vậy thì mình sẽ có suy nghĩ gì ạ? 좀 빨리 좀 다니지. Ôi, cái bạn đấy đi sớm hơn có phải tốt không? 왜 맨날 지각하는 거야? Mà sao mỗi ngày đi muộn như vậy? 예, 부정적인 생각이 먼저 올라옵니다. Thường là mình sẽ có cái suy nghĩ tiêu cực nổi lên trước đúng không ạ? 근데 실상은요, 그날은 그분의 어머니가 아파서 병원에 데려다주고 오는 길이었어요. Nhưng mà trên thực tế thì cái ngày hôm đó là bởi vì mẹ của bạn ấy không được khỏe, thế nên là bạn ấy đã phải chở mẹ đi bệnh viện rồi mới đến muộn như vậy. 우리는 쉽게 부정적인 생각을 한다니까요. Thường là chúng ta hay đem theo cái suy nghĩ tiêu cực trước ạ. 내 물건이 갑자기 없어졌습니다. Đột nhiên đồ của mình không còn thấy nữa, không thấy đâu nữa. 그러면 먼저 어떤 생각이 들어요? Thế mình sẽ có suy nghĩ gì ạ? 태자매님이 빌려갔는데 나한테 안 주나? Người trên thêm mượn của thầy mà sao không trả thầy à? 네, 다른 사람이 가져갔다라는 걸 먼저 생각한다니까요. Thường là mình sẽ đem theo cái suy nghĩ là ai đó đã lấy đi. 음란한 걸 보면 음심이 확 올라오고요. Khi mà nhìn những cái gì dầm loạn đấy thì trong lòng sẽ nảy sinh cái lòng ham muốn ạ. 남들이 좋은 거 가지고 있으면 욕심이 확 올라옵니다. Rồi khi mà thấy những người khác có những cái gì tốt như vậy thì mình cũng nảy sinh cái lòng tham ạ. 그 말은 내가 음란한 사람이라는 거고 내가 욕심이 많은 사람이라는 거예요. Điều đó chứng tỏ rằng mình là một người dâm loạn và là mình là một người tham lam ạ. 그가 너더러 먹고 마시라 할지라도 그 마음은 너와 함께하지 아니함이라.
Hắn nói với con hãy ăn uống đi nhưng hắn không thật lòng với con. 예, 뭔가 맛있게 대접해 주는 것 같은데 Trông có vẻ như là cái người này tiếp đãi mình những cái đồ ăn ngon như vậy. 목적이 그 사람을 위한 목적이 아니었어요. Nhưng mà mục đích không phải là vì mình 나를 위함이었어요. mà là vì chính người đó ạ. 뭔가를 얻어내려고. Để kiếm lại cái gì đó. 이런 일이 얼마든지 있죠. Nhưng cái chuyện như thế này ở đâu cũng có thể có đúng không ạ? 그 마음이 어떠하면 그 위인도 그러한즉. Vì điều hắn nghĩ trong lòng mới chính là con người hắn. 여러분들의 마음을 한번 살펴보십시오. Chúng ta hãy thử quan sát tấm lòng của mình mà xem ạ. 평소에 여러분이 하는 생각들을 살펴보세요. Chúng ta cũng hãy quan sát lại những cái suy nghĩ mà thường ngày mình hay nghĩ đi ạ. 예, 그게 여러분입니다. Đấy chính là con người của mình đấy ạ. 한번 우리 마음을 살펴볼게요. Chúng ta sẽ cùng nhau quan sát tấm lòng của chúng ta nhé. 어떤 사람이 사람의 마음을 이렇게 그렸습니다. Có ai đó thì đã vẽ tấm lòng của con người ra như thế này ạ. 검은색이죠. Nền màu đen đúng không ạ? 예, 마음이 아주 시커멓다라는 거예요. Điều đó nghĩa là tấm lòng rất là đen tối đấy ạ. 자, 이 시간은 너무나 중요합니다. Thời gian này thì rất là quan trọng ạ. 건강 검진한다고 생각하시면 돼요. Chúng ta chỉ cần nghĩ là mình đang đi khám sức khỏe là được 여러분 ạ. 우리가 건강 검진하러 왜 가죠? Mọi người tại sao mình lại đi khám sức khỏe ạ? 예, 큰 병이 있는지 미리 예방을 하고 치료를 하기 위해서입니다. Để mình phòng chống trước xem là mình có mắc bệnh gì nặng và nghiêm trọng hay không để mình có thể chữa trị đúng không ạ? 예, 우리가 죽음이와 하나님 앞에 서면 이렇게 심판 받을 겁니다. Khi mà chúng ta chết đi và đứng trước tòa phán xét của Đức Trời thì sẽ chịu sự phán xét như thế này. 미리 우리가 한번 받아보는 거예요. Thế nên là chúng ta sẽ xét tấm lòng của mình trước ạ. 예, 그리고 내가 어떤 사람인지 하나님 앞에 정말 천국 갈 사람인지 지옥 갈 사람인지 오늘 보는 겁니다. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng xem là mình là một người như thế nào trước mặt Đức Trời và mình có thực sự là người được lên thiên đàng hay không hay là mình là người đi xuống địa ngục ạ. 예, 이 그림을 그린 사람은요, 우리 마음의 죄성을 이렇게 동물로 표현을 Cái 했습니다. người mà đã vẽ ra bức tranh này ạ thì người đó đã miêu tả những cái điều ở trong lòng của chúng ta thành những con động vật như thế này. 여러분들 마음에 이런 마음들이 있는지 한번 살펴보십시오. Mọi người hãy thử quan sát xem là trong lòng của mình có những cái này hay không nhé. 예, 첫 번째 공작새입니다. Thứ nhất là cái tấm lòng giống như con công. 공작새는 자랑을 뜻합니다. 자랑. Con công thì tượng trưng cho cái việc khoe khoang. 자, 한번 봅시다. 얼마나 Chúng ta cùng xem 잘하는지. nhé. Con công này nó khoe khoang nhiều biết bao. 아직 사람이 안 왔어요. 이제 사람이 왔습니다. Lúc nãy thì không có người mà bây giờ có người đến rồi. 아, 왜 소리가 안 나네요? Không có tiếng á. 예, 사람들 오니까요, 날개를 확 펴고 자랑을 하는 거예요. Mà con công này khi mà thấy người đến bắt đầu nó xòe cái đuôi ra xong nó khoe như vậy. 여러분, 사람은 모두가 자랑하는 기술을 가지고 있습니다. Thưa mọi người, con người chúng ta thì mang theo cái bản chất là ai cũng muốn khoe khoang. 틈만 나면 자랑을 하려고 합니다. Cứ hở ra một cái là khoe. 돈 있으면 돈 있는 티를 내려고 하죠. Nếu mà có tiền thì sẽ lộ ra cái là mình là có tiền, thể hiện ra. 내가 뭔가 잘한 일이 있으면 어떻게든 그 잘한 일을 말을 하려고 하죠. Rồi nếu như mình có làm cái điều gì tốt đó thì mình sẽ cố gắng làm mọi cách để có thể khoe ra cái điều mình làm tốt đấy ạ. 예, 내가 많이 알고 있으면 아는 티를 내려고 합니다. Cho 어떻게든. nên nếu mà mình biết nhiều thứ thì mình sẽ thể hiện ra là mình là người biết nhiều ạ. 예, 무슨 말을 시작하는데 듣고 보면 끝이 자기 자랑으로 끝나는 경우가 많아요. Có nhiều trường hợp khi mà nghe người ta nói cái gì đó thì hầu như là đều bắt đầu từ cái việc nói gì đó xong và cuối cùng vẫn là nói về những cái lời khoe khoang 자기 자랑으로. bằng những cái việc khoe khoang tự hào về bản thân mình. 예, 근데 자랑이 왜 죄냐면요, Nhưng mà tại sao khoe khoang lại là tội lỗi ạ? 자기를 포장하는 거거든요. Bởi vì khoe khoang như vậy là chỉ để là bao bọc lấy bản thân mình, 자기의 연약한 모습, 못된 모습은 싹 가리고 che khuất đi những cái khuyết điểm, những cái yếu điểm của mình. 자기 그 아주 작은 거 하나 이렇게 드러내서 나를 좋은 사람으로 포장하는 겁니다. Vừa lấy một cái thứ tốt rất nhỏ ở trong mình ra để bao bọc mình như vậy để cho người khác thấy là mình là một người tốt ạ. 나라는 사람의 실체를 정말 다 파헤쳐 보면 아무것도 아니잖아요. 나라는 사람 실체는요, 진짜 아무것도 아닙니다, 여러분. Nhưng mà một cái con người thực tế của mình thì trên thực tế chẳng là gì cả. 이거 보셨어요, 이거? Mọi người đã nhìn thấy cái này bao giờ chưa ạ? 자랑은 악한 것인데요.
Mọi thứ khoe khoang đều như thế đều là xấu. 분명히 하나님께서 Rõ 말씀하셨습니다. ràng Đức Chúa Trời đã nói như thế này rồi. 과자인데 Đây là một cái gói bim bim. 이게 왜 문제가 되냐면요. Tại sao cái này lại thành vấn đề ạ? 안에 이렇게 조금밖에 없는데 포장지는 엄청나게 이렇게 많이 든 것처럼 돼 있는 Bên trong 거예요. thì bim bim chỉ có một tí thôi, nhưng mà đóng gói bên ngoài thì trông rất là to, nhưng tưởng như là có rất nhiều ạ. 예, 질소 포장을 한 겁니다. Đây gọi là kiểu đóng giả đấy ạ. 그 안에 있는 과자를 보호한다는 이유로. Chỉ với cái lý do là để bảo vệ mấy cái bim bim ở bên trong. 근데 과자가 너무 적으니까요. Mà bởi vì cái số lượng bim bim thì rất là ít. 예, 대학생들이 뭘 했냐면 Thế là sinh viên đại học nó đã làm cái gì ạ? 이 과자 봉지 160개를 이렇게 모아서 테이프로 붙인 거예요. Nó gom 160 cái gói bim bim như này, xong rồi nó quấn, lấy băng dính nó quấn lại với nhau. 그리고 한강을 건너갔어요. Xong rồi bơi qua sông Hàn ạ. 30분 만에. Trong vòng 30 phút ạ. 근데 이게 이 과자의 얘기만이 아닙니다. 우리 이야기입니다. 우리 이야기. Nhưng mà cái này không phải chỉ nói về mỗi cái gói bim bim này đâu, mà cũng nói về chính chúng ta đấy ạ. 어떤 사람은 말하죠. 내가 누군지 알아? Có ai đó thì nói rằng anh có biết tôi là ai không? 누구긴 누구예요? 죄인이죠. Là ai thì có vấn đề gì, ai cũng là tội nhân mà. 그 삶을 다 들여다보면 Nếu như mà quan sát kỹ cái cuộc đời của người đấy 예, 비참하고 더러운 죄인일 뿐입니다. thì cũng chỉ là một cái tội nhân dơ bẩn và bi thảm mà thôi ạ. 근데 자랑을 한다니까요. Nhưng mà lại cứ tự hào khoe khoang. 그리고 자랑은 상대방의 마음에 상처를 남길 수 있습니다. Rồi cái việc mà khoe khoang như vậy thì có thể gây tổn thương cho đối phương ạ. 이렇게 예, 아주머니들이 모여서 대화를 나누는데요. Có mấy bà cô nhóm lại với nhau, nói chuyện với nhau. 그 안에 한 아주머니는 남편이 돌아가신 분도 있어요. Nhưng mà trong số các cô này thì có một cô chồng đã qua đời ạ. 근데 어떤 분이 와가지고 남편 자랑을 막 합니다. Nhưng mà có một cô khác ạ, thì đến xong rồi cứ khoe về chồng của mình. 나 남편 때문에 피곤해 죽겠어요. Ôi vì chồng của tôi mà tôi mệt chết mất. 무슨 일인데요? Việc gì thế ạ? 기념일마다 생일 선물을 너무 잘 챙겨주잖아요. Đó là mỗi khi mà có ngày lễ kỷ niệm kết hôn hay là sinh nhật đều tặng quà mệt chết đi được. 네, 그렇게 자랑을 합니다. Khoe về chồng của mình như vậy. 그러면요 남편 돌아가신 그 아주머니는요 그 얘기 들으면 얼마나 마음이 Thế thì 아프겠어요. cái cô mà có chồng đã qua đời trước như thế vậy thì nghe cái điều đó thì sẽ cảm thấy đau lòng biết bao. 여러분 자랑은 분명히 하나님께서 악한 것이라고 지금 말씀하신 Cho 겁니다. mọi người Đức Trời bây giờ đang nói rằng cái việc khoe khoang là xấu, là ác đấy ạ. 네, 그 말은 심판받는다는 거예요. Rồi đó có nghĩa là Chúa sẽ phán xét cái tội khoe khoang này. 두 번째, Rồi thứ hai, 염소 같은 마음입니다. tấm lòng giống như con dê ạ. 염소는 고집과 음란을 상징하는데요. Con dê thì tượng trưng cho sự cố chấp và dâm loạn. 염소 눈 보셨어요? Mọi người đã từng nhìn thấy mắt dê bao giờ chưa ạ? 네, 이렇게 생겼습니다. Như thế này ạ. 어떤가요? Thế nào ạ? 이 사람에게는 음란한 마음이 있습니다. Con người chúng ta thì có tấm lòng dâm loạn. 하나님께서 구체적으로 말씀하셨습니다. Và Đức Trời thì đã nói cụ thể như thế này. 읽어주세요. Mọi người phải tôn trọng hôn nhân, đừng làm ô uế trốn loan phòng, vì Đức Chúa Trời sẽ đoán phạt kẻ gian dâm và ngoại tình. 자, 하나님께서 심판하신다라고 하셨습니다. Ở đây có nói rằng Đức Chúa Trời sẽ đoán phạt ạ. 누구를 심판하시느냐? Là sẽ đoán phạt ai ạ? 음행하는 자들. Kẻ gian dâm ạ. 음행이라고 하는 것은요. Gian dâm là gì ạ? 결혼을 하지 않았는데 성관계하는 거예요. Đó là chưa kết hôn với nhau nhưng mà lại quan hệ tình dục với nhau. 근데 그럼 어떤 분은 말할 수 있겠죠. Thế thì có ai đó có thể nói như thế này. 아니 성욕이 있는데 그걸 어떻게 하라는 겁니까? Có cái ham muốn tình dục như vậy thì làm sao mà có thể kìm hãm được? 예, 그 성욕을 주신 것은 하나님이 주신 것은요. Nhưng mà cái việc mà Đức Trời ban cho cái ham muốn tình dục như vậy 예, 부부간에 사용하라고 주신 거예요. là Chúa ban cho là chỉ để cho vợ chồng, giữa quan hệ vợ chồng thực hiện với nhau thôi ạ. 생육하고 번성할 수 있도록요. Để cho có thể sinh sôi nảy nở. 그거를 오용하거나 남용하면 안 되는 겁니다. Tuyệt đối không được hiểu lầm và lạm dụng điều đó ạ. 그러니까 음행이라고 하는 것은 결혼하지 않았는데 내가 성관계한 거고요. Gian dâm ở đây đó là chưa kết hôn mà lại quan hệ. 이 간음이라고 하는 것은 내가 rồi. 결혼을 했는데 또 다른 누군가와 성관계한 거예요. Rồi ngoại tình ở đây đó là mình đã kết hôn rồi nhưng mà mình lại quan hệ với người khác ạ. 예, 그러면 하나님이 심판하십니다. Thế thì Đức Chúa Trời sẽ phán xét ạ. 자, 그런데 Tuy nhiên, 예수님께서 이런 말씀하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã nói cái lời như thế này. 읽어주세요. Các con có nghe lời dạy chớ phạm tội tà dâm, nhưng ta bảo cho các con biết, hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn thì trong lòng đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi. 간음하지 말아라. Chớ phạm tội tà dâm. 예, 방금 들으셨죠?
Vừa rồi mọi người đã nghe rồi đấy ạ. 예. 너희가 들었으나. Các con có nghe lời dạy. 자, 그런데 예수님은 말씀을 하십니다. Nhưng Đức Chúa Giêsu nói rằng 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 이미 간음하였다. 마음이 이미 간음했다. hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn thì trong lòng đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi. 예, 하나님께서 마음을 본다고 아까 말씀드렸잖아요. Đúng không nãy thầy đã chia sẻ rồi đấy. Đức Chúa Trời thì nhìn vào trong tấm lòng, đúng không ạ? 누군가 여자를 보고 Ai đó khi mà nhìn vào người phụ nữ 남자를 보고 hay là nhìn vào người nam 마음속으로 상상으로 내가 간음죄 지었어도 그건 간음죄 지은 겁니다. mà trong lòng mình tưởng tượng ra rồi mình phạm tội ngoại tình gian dâm đó bằng cái suy nghĩ, bằng sự tưởng tượng như thế vậy thì có nghĩa là mình đã phạm tội gian dâm rồi. 그러면 왜 마음으로 간음죄를 지을까요? Nếu vậy thì tại sao lại phạm tội gian dâm ở trong lòng ạ? 상대방이 응해줄지 안 해줄지 모르니까요. Bởi vì mình không biết là đối phương sẽ đồng ý với mình hay không ạ. 내 마음으로는 마음속에서는 별짓을 다 하는 겁니다. Thế nên là ở trong lòng mình thì mình phạm đủ mọi thứ chuyện ạ. 이미 간음했다고 하는 예수님은 말씀하십니다. Và Đức Chúa Giêsu thì nói rằng ạ, như vậy là đã phạm tội rồi, phạm tội gian dâm rồi ạ. 이거 한번 같이 Chúng ta cùng 보겠습니다. xem cái này nhé. 지하철인데요. Đây là ở trong tàu điện ngầm, tàu ngầm. 네. 자, 이런 마음들이 누구에게나 다 있습니다. Những cái tấm lòng như thế này thì ai cũng có ạ. 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였느니라. Hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn thì trong lòng đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi. 이 남자가 지나가는 어떤 예쁜 여자를 본 거예요. Người nam này thì đã nhìn thấy một cái cô gái nào đó rất xinh đẹp đi qua. 그래서 마음으로 저 여자를 안는 상상을 한 겁니다. Thế là trong lòng thì bắt đầu tưởng tượng ra là mình được ôm cô gái đấy. 예, 간음죄 지은 거라니까요. Đấy là phạm tội gian dâm đấy ạ. 이게 제가 남자들만 보여줘서 그렇지 여자들도 똑같습니다. Đây là thầy chỉ đang cho đấy là người nam như vậy thôi, nhưng mà thực ra người nữ cũng như thế đấy ạ. 그죠? Đúng không ạ? 뭐 이런 음란한 사진 영상을 본다라든지. Rồi là xem những cái bức ảnh rồi những cái video khiêu dâm. 그러니까 음란한 죄는 은밀하게 이루어집니다. Và cái việc mà tội gian dâm như vậy thì diễn ra ở trong nơi kín dấu á. 근데 생각을 해보십시오. Và chúng ta nghĩ mà xem ạ. 내가 이 은밀한 영상을 본 것을 내 미래의 아내나 미래의 남편이 안다면요. Ví dụ mình xem cái việc mà mình xem những cái video kín dấu như thế này, gian dâm như thế này mà người chồng hay người vợ tương lai của mình biết thì sao ạ? 아니면 지금 내 남편과 아내가 안다면요. Hay là nếu như mà người chồng và người vợ hiện tại của mình biết thì sao ạ? 얼마나 부끄럽겠습니까? Thì xấu hổ biết bao ạ. 여러분 마음에 머물다간 이성은 몇 명입니까? Và liệu rằng ở trong lòng của mọi người thì đang có mấy người khác giới đang nán lại ở trong lòng mọi người ạ? 그 마음의 방에서 무슨 일을 하셨습니까? Và ở trong cái căn phòng của trong lòng đó thì đã làm gì với người khác giới đó ạ? 다른 사람은 몰라도 하나님은 다 보셨습니다. Dù người khác không biết đi chăng nữa nhưng mà Đức Trời đều đã nhìn thấy hết ạ. 이거 보셨어요? Mọi người đã nhìn thấy cái này bao giờ 네, chưa? 콘서트장인데요. Ở đây là một cái nơi diễn ra trình diễn cái gì đó, biểu diễn cái gì đó, 네. concert. 네, 거기서 이제 관객을 이렇게 샥 비춰주는 거예요. Lúc đó thì người ta có chiếu đến các khách ở trên khán đài. 그러면 보통 이렇게 이 카메라에 잡힌 관객들은 좋아합니다. 야 하면서 좋아하거든요. Vậy thì thường là khi mà camera mà chiếu đến khán giả ở trên khán đài như thế vậy thì sẽ cảm thấy rất là thích và kiểu hô hào lên, đúng không ạ? 근데 두 사람은 왜 갑자기 숨을까요? Nhưng mà tại sao hai cái người này lại đột nhiên trốn đi ạ? 불륜이거든요. Bởi vì ngoại tình ạ. 예, 이 뒤에 남자는 아내가 있거든요. Cái người đàn ông đằng sau thì có vợ rồi ạ. 스스로 부끄러운지 안다니까요. Tự thấy xấu hổ ạ. 음란죄는 자기 자신이 압니다. Cái việc mà dâm loạn như vậy chính bản thân cũng biết ạ. 죄라는 것을. Biết đó là tội lỗi ạ. 음심이 가득한 눈을 가지고 범죄하기를 쉬지 아니하고.
Cặp mắt họ chứa đầy tư tưởng ngoại tình, phạm tội không biết chán. 여러분, 음심이 가득한 눈을 가지고 범죄하기를 쉬지 아니하고 Mắt họ chứa đầy tư tưởng ngoại tình, phạm tội không biết chán ạ. 이거 음란물 보고 이런 거 다 중독성이 있습니다. 다시 음란한 영상 이런 거 중독성이 있어서 빠지면요 계속 보는 거예요. 쉬지 않는 거예요. Ở những cái video mà dâm loạn như thế vậy thì nó có cái tính gây nghiện ạ. Và cứ một khi mà đã xem rồi cứ liên tục xem và không thể mà dừng lại được ạ. 계속 짓는 거예요. Cứ liên tục phạm thôi ạ. 거기 빠져 사는 거예요. Và bị chìm đắm trong đó. 하나님은 다 아십니다. Và Đức Chúa Trời thì biết hết ạ. 심판하십니다. Ngài sẽ phán xét ạ. 그리고 염소는 또 고집입니다. 고집. Rồi con dê thì cố chấp ạ. 지금 주인이 끌고 가려고 하는데요. 안 가려고 버티는 거예요. Bây giờ thì chủ muốn kéo nó đi nhưng mà nó không muốn đi nên nó cứ gượng lại như thế này. 사람이 얼마나 고집이 센 줄 아십니까? Mọi người có biết rằng con người thì cố chấp biết bao không ạ? 왜냐하면 Bởi vì sao? 이렇게 하나님 믿을 수 있는 증거가 많잖아요. Bởi vì có rất nhiều những cái bằng chứng chứng minh rằng Đức Chúa Trời có thật như thế này. 관심을 가지고 생각을 하면 믿을 수 있거든요. Chỉ cần quan tâm rồi suy nghĩ thôi là có thể tin vào được ạ. 결코 하나님 믿는 게 어렵지 않습니다. Việc tin Đức Chúa Trời thì không hề khó ạ. 그래도 적극적으로 그걸 마음 열고 믿질 않는다니까요. Nhưng mà dù như vậy vẫn không có tích cực và cũng không mở lòng ra để quan tâm hay để tin ạ. 그게 고집입니다. Đấy chính là cố chấp ạ. 왜 사람이 멸망을 하냐? 그 중에 하나가 고집입니다. Tại sao con người lại bị hủy diệt ạ? Một trong những cái lý do bị hủy diệt đó là bởi vì cố chấp ạ. 읽어주십시오. Nhưng tấm lòng cứng cỏi không ăn năn của bạn đang tích lũy cho mình sự giận dữ trong ngày thịnh nộ là khi sự phán xét công bằng của Đức Chúa Trời được bày tỏ. 하나님은 우리가 회개하고 복음을 듣고 구원받기를 원하시는데요. Đức Chúa Trời thì Ngài muốn chúng ta ăn năn nhận được sự cứu rỗi ạ. 끝까지 회개 안 하는 사람들이 있습니다. Nhưng mà có những người không ăn năn, không chịu ăn năn đến cùng ạ. 왜요? Bởi vì sao? 고집 때문에요. Bởi vì tấm lòng cứng cỏi. 네, 어떤 죄를 끝까지 고집하는 거예요. Cứ cố chấp với cái tội lỗi nào đó đến cùng ạ. 내가 이걸 버리기 싫은 거예요. Ghét bỏ đi cái tội lỗi này, 세상 욕심을. ghét bỏ đi cái lòng tham của 돈을. đời này, ghét bỏ đi tiền, 네, 버리지 않는 거예요. không bỏ đi ạ. 끝까지 회개 안 해요. Đến cùng vẫn không chịu ăn năn ạ. 그러니까 하나님의 진노가 계속 쌓이는 거예요. Vậy nên là cái cơn thịnh nộ của Đức Chúa Trời cứ chất lên như vậy. 왜냐하면 하나님은 믿을 수 있는 기회를 계속 주시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã liên tục ban cho những cái cơ hội để có thể tin rồi ạ. 여러분 우리가 하나님 앞에 고집 부릴 필요는 없습니다. Thưa mọi người, chúng ta không cần cố chấp trước mặt Đức Chúa Trời làm gì ạ. 미련한 거예요. Bởi vì đó là một điều dại dột ạ. 세 번째, Rồi điều thứ ba, 돼지입니다. 돼지. con lợn ạ. 돼지 욕심이죠. Con lợn là lòng tham đúng không ạ? 돼지가 욕심을 부린다고 하는데 사실 사람이 돼지보다 더 욕심 많습니다. Mình thì hay nói là con lợn thì ăn tham ấy, nhưng mà thực ra là con người còn tham lam hơn ạ. 돼지도요 자기 위 용량이 한 80% 정도만 먹는데요. Con lợn thì nó chỉ ăn thức ăn chiếm đến 80% dạ dày của nó thôi. 사람은요? Mà con người thì sao ạ? 우리 위에 80%만 먹나요? Chúng ta có ăn chứa thức ăn đến 80% không ạ? 네, 계속 먹습니다. Mà chúng ta cứ liên tục ăn đúng không ạ? 여러분 사람에게 탐심이란 게 있습니다. Thưa mọi người, con người thì có lòng tham ạ. 근데 탐내지 말라고 하나님께서 말씀하셨어요. Mà Đức Chúa Trời thì có nói rằng chớ tham lam ạ. 내 이웃의 집을 탐내지 말지니라. 내 이웃의 아내나 그의 남종이나 그의 여종이나 그의 소나 그의 나귀나 무릇 내 이웃의 소유를 탐내지 말지니라. Con không được tham muốn nhà người lân cận con, cũng không được tham muốn vợ hoặc tôi trai tớ gái, bò, lừa hay bất cứ vật gì thuộc về người lân cận con. 예, 이 탐심에서 죄가 나오는 겁니다. Từ cái lòng tham muốn này mà xuất phát ra tội lỗi ạ. 예, 왜 이웃집 과수원에 들어가서 과일 서리를 합니까? Tại sao chúng ta lại sang nhà hàng xóm rồi hái trộm quả nhà hàng xóm ạ? 예, 욕심 때문에요. Bởi vì cái lòng tham ạ. 내 거 아니잖아요. Nó đâu phải của mình đâu ạ. 내 거 아닌 걸 가지고 오는 걸 도둑질이라고 하는 겁니다. Không phải của mình mà lại lấy về như vậy thì đó là ăn trộm ạ. 문방구 가서 연필 하나 훔친 것도 그것도 도둑질입니다. 문방구 가서 연필 하나 훔친 것도 도둑질이에요. Và cái việc mà chúng ta đến mấy cái cửa hàng tiện lợi mà ăn trộm dù là chỉ một cái bút chì đi chăng nữa thì đó cũng là ăn trộm rồi ạ. 그러니까 이 탐심이란 게 여러 가지로 나옵니다, 우리에게. Nói chung là cái lòng tham này thì nó xuất phát ra bằng nhiều những cái hành vi trong chúng ta. 어떤 사람은요 인정받고자 하는 그 탐심, 욕구가 있어요, 욕심이. Ai đó thì có cái lòng tham là muốn người khác công nhận mình ạ. 그러니까 이 인정받고자 하는 욕심 있는 사람들은요 다른 사람들을 비방하면서 자기를 드러냅니다.
Vậy nên những cái người mà có cái lòng tham muốn người khác công nhận mình như thế vậy thì thậm chí là có thể chỉ trích, đè bẹp những cái người khác để tôn mình lên. 그래야 내가 상대적으로 더 좋은 사람으로 비춰지니까요. Phải như vậy thì mình mới được soi chiếu tốt hơn so với cái người kia. 그러니까 다른 사람들을 깎아내리면서 자기를 높이는 거예요. Tức là hạ bệ người khác xuống rồi nâng mình lên như vậy. 예, 그런 사람들은 다른 사람 칭찬도 잘 못합니다. Và những cái người như thế vậy thì cũng không hay khen ngợi người khác đâu. 말로도 다른 사람이 나보다 높아지는 걸 참지를 못하는 거예요. Không thể chịu đựng được cái việc mà khen người khác tốt hơn mình bằng lời nói. 네, 돈에 대한 욕심, Có cái lòng tham về tiền bạc này, 이성에 대한 욕심. lòng tham về người khác giới này. 여러분 우리가 어렸을 때 기억하십니까? Chúng ta còn nhớ cái hồi còn nhỏ không ạ? 장난감 하나 두고 친구랑 그 싸웠을 때, Lúc mà bởi một cái món đồ chơi mà mình đánh nhau với bạn ấy. 예, 그것도 욕심이에요. Đấy cũng là cái lòng tham đấy. 예, 그랬던 우리가 커서 이렇게 된 겁니다. Chúng ta những người đã như vậy bây giờ lớn lên thì cũng thành như thế này. 욕심 죄입니다. Tham lam là một tội lỗi ạ. 그리고 거북이, Rồi con rùa. 거북이 같은 마음 기회주의자죠. Tấm lòng giống như con rùa là kẻ cơ hội đúng không ạ? 유리할 때는 얼굴을 들이밀고 불리할 때는 얼굴을 쑥 집어넣는 거예요. Khi mà có lợi cho mình ạ thì thò đầu ra, nhưng mà khi bất lợi thì để tụt đầu vào. 동료들과 어떤 프로젝트를 같이 했습니다. Cùng các ở công ty thì làm việc nhóm cùng với các đồng nghiệp làm một cái chương trình gì đó 결과가 되게 좋게 나왔어요. và đã có một kết quả rất tốt ạ. 그러면 뭐라고 하죠 사람들이? Thế thì thường là người ta sẽ nói gì ạ? 내가 이렇게 하자고 했잖아요. Hồi đấy tôi đã bảo làm như thế này đấy. 이렇게 하니까 결과 잘 나왔잖아요. Bởi vì tôi nói nên như thế này nên là mình làm như thế này nên có kết quả tốt còn gì. 결과가 안 좋으면요. Nhưng mà khi kết quả không tốt thì sao ạ? 누가 이렇게 하자고 했죠? Ai ban đầu nói làm thế này nhỉ? 본인도 참여해서 같이 했으면서 Rõ ràng trong khi bản thân cũng đã tham gia và cùng làm như vậy. 부모님들도 이런 일이 있습니다. Và giữa bố mẹ cũng có những cái chuyện như thế này. 아이가 이제 착하고 부모 말 잘 들으면요. 부모님들이 서로 나 닮아서 그래요. 나 닮아서 그래. Nếu như mà con cái mà ngoan ngoãn mà hiền lành á thì bố mẹ sẽ nói gì ạ? Bố mẹ sẽ tranh cãi nhau là đấy nó giống tôi nên mới vậy đấy. 근데 자식이 문제를 일으키면요. Nhưng mà nếu như mà con cái mà gây vấn đề gì đó thì sao ạ? 누구 닮아서 저래? Nó giống ai mà lại như vậy nhỉ? 당신 닮아서 그런 거 아니에요? Có phải là giống anh không đấy? 사람이 그렇다니까요. Con người là như vậy. 회사에서 맛있는 거 먹으러 가자고 회식하러 가자 그러면요. Ở công ty khi mà rủ nhau là đi ăn đồ ăn ngon thôi, đi ăn tiệc liên hoan công ty thôi. 단톡방에 올라오잖아요. 우리 회식하러 갑시다. 뭐 드시겠습니까? Nhắn lên trên nhóm rồi ạ, chúng ta đi ăn liên hoan thôi, mọi người muốn ăn gì? 아 치킨이요. Gà rán. 답이 아주 금방금방 올라옵니다. Khi mà đăng như vậy thì mọi người trả lời ngay luôn. 근데 팀장님이 또 어떤 문제를 물어보시니까 이 프로젝트 지금 왜 이런 문제가 생긴 거죠? Nhưng mà khi mà trưởng nhóm nhắn lên trên đó rằng là cái chương trình này nó có vấn đề gì đó rồi. Vấn đề gì vậy? 한 2시간 동안 답글이 달리질 않아요. Thì trong suốt 2 tiếng đồng hồ mặc dù gửi tin nhắn như vậy rồi cũng không ai trả lời. 사람이 그렇다니까요. Con người là như vậy. 그리고 사람이 볼 때 모습과 안 볼 때 모습이 완전히 다릅니다. Và con người chúng ta cái hình ảnh mà khi mà có người khác nhìn vào thì khác, mà khi không có người khác nhìn vào thì lại 네, khác. 사장님 계실 때는 열심히 일합니다. Khi mà có giám đốc thì chăm chỉ làm việc ạ. 근데 사장님 밖으로 나가셨어요? Nhưng mà giám đốc thì có đi ra ngoài một chút. 갑자기 또 자기 하고 싶은 거 막 휴대폰 하고. Tự nhiên lại muốn xem điện thoại làm việc riêng của mình. 네, 이게 사람입니다. Đấy là con người. 참 슬픈 모습이죠. Ở đây là một cái hình ảnh rất là đáng buồn ạ. 카메라가 있는 곳은 깨끗한데 카메라가 없는 곳은 쓰레기로 넘칩니다. Nơi có camera thì sạch rác ạ, chỗ không bị nhìn thấy thì ngập ngụa. 네, 우리 현실이에요. Đây là hiện thực đấy ạ. 우리는 이런 데 쓰레기 버린 적 없습니까? Liệu rằng chúng ta chưa bao giờ đi vứt rác ở chỗ như thế này bao giờ ạ? 예. 그리고 호랑이 사나움. Rồi con hổ thì hung dữ. 여러분 이게 이제 하나님 법인데요. Thưa mọi người, đây là luật của Đức Chúa Trời. 그 형제를 미워하는 자마다 살인하는 자니. Ai ghét anh em mình là kẻ giết người. 미워하는 죄가 하나님 보실 때는 살인죄입니다. Dưới mắt của Đức Chúa Trời thì cái việc ghét anh em mình thì đó là phạm tội giết người rồi ạ. 사실 미워하는 거나 살인이나 마음에서 출발은 같았어요. Sự thật thì cái việc mà ghét với cả giết người là nó đều xuất phát từ một điểm thôi ạ. 살인한 사람들은 참지 못했고
Cái người giết người thì đã không thể nhịn được ạ. 우리는 참았을 뿐입니다. Còn chúng ta thì đã nhịn. 그리고 우리도 마음으로는 이미 얼마나 많은 사람을 죽였습니까? Rồi trong lòng chúng ta thì chúng ta cũng đã giết chết nhiều với bao nhiêu người rồi ạ. 그리고 직접 칼로 살인하진 않을지라도요. Và cho dù chúng ta không có trực tiếp cầm dao đâm họ đi chăng nữa, 다른 사람에게 가가지고 그 사람에 대한 험담을 쏟아 놓습니다. nhưng mà chúng ta cũng đã đi đến với những người khác rồi nói xấu về cái người đó ạ. 아주 난도질을 하는 거죠. Đấy là 칼질을 하는 겁니다. đấy là kiểu cầm dao giết người. 예, 그러니까 내가 험담할 때 그 듣는 사람에게는 이미 그 사람은 죽일 사람이 돼 있는 거예요. Đó là khi mà mình đi nói với người khác, nói xấu về cái người này với những người khác như vậy thì có nghĩa là mình đã giết chết cái người đấy với những cái người mình đang nói xấu này rồi ạ. 그리고 더 놀라운 것은 우리는 아니요. 우리 형제 가까이 있는 사람들을 미워한다는 겁니다. Rồi một điều đáng kinh ngạc nữa là chúng ta lại đi ghét anh em gần gũi với mình ạ. 부모님을 미워하고 Ghét bố mẹ này. 나를 위해 평생 수고해준 부모님을 미워하는 마음이 올라올 때가 있다니까요. Có những lúc mà mình lại nổi lên cái lòng ghét bố mẹ là cái người suốt đời nuôi dạy mình như vậy. 예, 나와 평생 같이 살았던 언니, 누나, 오빠, 동생 미워한다니까요. Mình lại đi ghét anh, ghét chị, ghét em là những người mà sống với mình suốt đời như vậy. 10번을 잘해줘도 한 번 서운하게 하면 미워합니다. Mặc dù đối xử tốt với mình 10 lần nhưng mà chỉ một lần đối xử không tốt thì là mình ghét ạ. 그게 사람입니다. Đấy là con người. 그게 우리예요. Đấy là chúng ta. 예수님은 말씀하십니다. Đức Chúa Giêsu thì nói rằng 읽어주십시오. các con đã nghe lời phán dạy cho người xưa rằng chớ giết người, nếu ai giết người thì phải bị tòa án xét xử. Nhưng ta bảo các con, ai giận anh em mình cũng đáng bị tòa án xét xử. Ai mắng anh em mình là ngu xuẩn thì đáng bị hội đồng công luận xét xử. Ai mắng anh em mình là khùng điên thì đáng bị lửa hỏa ngục trừng phạt. 형제에 대하여 미련한 놈이라 하는 자는 지옥불에 들어간다. Ai mắng anh em mình là khùng điên thì đáng bị lửa hỏa ngục trừng phạt ạ. 네, 기억하십시오. Mọi người hãy ghi nhớ ạ. 하나님 법입니다. Đây là luật của Đức Chúa Trời ạ. 저 미련한 사람 바보 욕했잖아요. 그 지옥불에 들어갈 죄예요. 하나님 앞에서는. Ôi cái đứa đấy, cái thằng đấy ngu ngốc, khùng điên thì đấy mắng như thế vậy thì là sẽ bị lửa hỏa ngục trừng phạt đấy ạ. 하나님이 그렇게 거룩하신 분입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài là đấng thánh khiết đến mức như thế ạ. 죄에 대한 기준이 아주 높으신 분이죠. 하나님이. Và Đức Chúa Trời Ngài là đấng có cái tiêu chuẩn rất cao về tội lỗi ạ. 내 생각으로 하나님을 이렇게 계산하면 안 되는 거예요. Chúng ta không có được 다시 xem. 내 생각과 하나님은 완전히 다릅니다. Cái suy nghĩ của chúng ta và suy nghĩ của Đức Chúa Trời thì hoàn toàn khác nhau ạ. 예, 그리고 그다음에 뱀 같은 마음. Rồi tiếp theo là cái tấm lòng giống như con rắn ạ. 예, 뱀은요 이렇게 혀가 두 군데로 갈라져 있습니다. Con rắn á, thì có cái lưỡi bị chẻ làm đôi như thế này. 예, 이 사람에게는 이렇게 말하고 저 사람에게 가서는 저렇게 말하고요. Với người này thì nói như thế này mà với người kia thì nói như thế khác ạ. 어제는 이렇게 말했는데 또 오늘은 다르게 말해요. Hôm qua thì nói như thế này mà hôm nay thì lại nói thể khác ạ. 사람은 거짓말 너무 쉽게 합니다. Con người thì rất dễ nói dối ạ. 거짓말이 탄로나면 핑계를 대고요. Cứ nói dối rồi thì sẽ lại đi biện minh ạ. 끝까지 이제 더 이상 핑계댈 수 없을 때 그제서야 자백을 합니다. Và khi mà không thể nào mà biện minh được nữa thì lúc đấy là mới thú thật ạ. 예, 내가 좀 세속적인 사람처럼 보이기 싫어서 거짓말을 하죠. 다시 세속. 예, 내가 좀 거룩한, 좀 경건한 사람인 것처럼 보이려고, 좋은 사람인 것처럼 보이려고 거짓말을 합니다. Nhiều khi lại đi nói dối ấy, để kiểu chứng tỏ như mình là một cái người trong sạch thánh khiết ạ. 예. 어제 축구했어요? Hôm qua đá bóng ạ. 축구했는데 어제 축구하는 거 다 알고 있으면서 어제 축구했어요? Hôm qua có đá bóng à? Rõ ràng là trong khi là biết là hôm qua có đá bóng rồi mà vẫn nói như vậy. 왜 내가 축구 안 본 것처럼 하려고 하는 거죠. Thế nói như vậy giống như kiểu là để cho như kiểu là mình đã không xem đá bóng vậy ạ. 예, 나는 거기 그런 거 관심 없는 사람입니다. Tôi là một người không quan tâm đến cái điều đấy. 근데 집에 가서는 축구 소식 계속 보고 있었거든요. Nhưng mà khi mà về nhà thì liên tục xem tin tức đá bóng. 이게 사람입니다, 여러분. Đấy là con người ạ. 예, 자기가 늦게 출발했으면서 오늘 차가 막혀서 늦었습니다. Xuất phát muộn nhưng mà lại nhắn tin rằng là bởi vì hôm nay tắc đường nên là đến muộn. 일찍 오면 되잖아요. Thì chỉ cần đến sớm thôi là được mà đúng không ạ? 여러분, 거짓말이 사소한 것 같아도요, 하나님 보실 때 큰 죄입니다. Thưa mọi người, cái việc nói dối trông có vẻ như là nhỏ nhặt nhưng mà dưới mắt của Đức Trời thì đó là tội lớn đấy ạ. 이 검은 볼펜을
여기 검정색 넥타이에 그으면 티가 안 날 거예요. Khi mà lấy cái bút mực đen mà vẽ trên cái cà la vạt màu đen thì không nhìn thấy gì đúng không ạ? 근데 하얀 와이셔츠에 그으면요 금방 티 납니다. Nhưng mà nếu như mà vẽ vào áo sơ mi màu trắng thì sẽ lộ ra ngay đúng không ạ? 우리 같은 사람들 사이에서의 거짓말 뭐 쉽게 장난으로 할 수 있겠지만요. Giữa con người với chúng ta thì chúng ta có thể dễ dàng nói dối hoặc chúng ta có thể dễ dàng nói đùa, nói ra những cái lời nói dối. 예, 하나님은 거짓말 너무나 싫어하십니다. Nhưng mà Đức Trời thì Ngài rất ghét nói dối ấy. 이런 것도 있대요. Tôi thấy là cũng có cái chỗ như thế này. 이제 신방 가는 길에 과일을 사서 이제 가려고 했는데요. Tại vì là đi thăm nhà nên là đang trên đường thì muốn mua hoa quả để thăm nhà. 아, 과일 너무 쌉니다. Hoa quả siêu rẻ, 키로당 10,000동입니다. 10k một cân. 제가 이거 파는 것은요 돈 벌려고 하는 거 아니에요. 제가 이거 물건 파는 게 제 꿈이었어요. Tôi bán hoa quả như này không phải là để kiếm tiền đâu mà tôi bán vì đam mê. 꿈이에요. 돈 벌려고 파는 거예요. Bán vì đam mê hay là bán vì kiếm tiền vậy ạ? 에? 왜 꿈이면 더 싸게 팔아도 되잖아요. Nếu như bán vì đam mê thì có thể bán rẻ hơn nữa mà đúng không ạ? 그러니까 우리도 그럴 때 있잖아요. Chẳng phải đôi khi chúng ta cũng có những lúc như vậy hay sao? 내가 물건을 샀는데 마음에 너무 안 드는 거예요. Khi mình mua đồ rồi nhưng mà mình không hài lòng về nó, 누구에게 선물을 줍니다. nhưng mà mình đã tặng đó cho ai, tặng cái đấy làm quà cho ai đó. 널 위해 준비했어. À, tớ mua cái này là vì cậu đấy. 사실은 마음에 안 들어서 주는 건데. Nhưng mà sự thật là mình không ưa nên là mình mới tặng người khác. 사람은 진짜 거짓말 잘합니다. Con người thì thực sự nói dối rất giỏi. 여러분 거짓말 지옥 갈 죄입니다. Thưa mọi người, nói dối là tội phải đi xuống địa ngục đấy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này ạ. Tất cả những 아 죄송합니다. 같이 Chúng ta 읽겠습니다. cùng đọc lại nhé. Tất cả những kẻ nói dối thì phần của chúng là hồ lửa lưu huỳnh đang bừng cháy, đó là sự chết thứ hai. 예, 모든 거짓말하는 자들의 운명은 지옥이다. 유황불에 들어간다. Vận mệnh của tất cả những kẻ nói dối đó là hồ lửa lưu huỳnh đang bừng cháy ạ. 이게 둘째 사망이란 겁니다. 둘째 사망. Và đây thì còn nói là đó là sự chết thứ hai. 첫 번째 사망은 우리 육체와 영혼이 분리되는 것이고요. Sự chết thứ nhất đó là linh hồn với cả xác của chúng ta bị phân ly ra. 죽음은 소멸이 아닙니다. 분리입니다. Chết không phải là bị tiêu biến đi thôi ạ, mà chết chỉ là lìa ra khỏi thôi, phân ly đi thôi ạ. 그러면 둘째 사망은 무엇과 무엇이 분리되는 걸까요? Nếu vậy thì cái sự chết thứ hai thì cái gì sẽ bị phân ly về cái gì ạ? 하나님과 영혼이 분리되는 거예요. Sự chết thứ hai đó là linh hồn này sẽ bị phân ly đời đời với Đức Chúa Trời. 거기가 지옥입니다. Và nơi đó chính là địa ngục ạ. 지금은 하나님께서 불신자에게도 은혜를 베풀어 주고 계십니다. Bây giờ Đức Chúa Trời vẫn ban ơn cho những người không tin ạ. 이렇게 말씀을 들을 수 있도록요. Để cho những người chưa tin vẫn có thể được nghe lời của Chúa như thế này. 여러분이 관심이 없어도 하나님은 말씀을 들을 수 있는 기회를 주십니다. Dù mọi người không quan tâm đi chăng nữa thì Đức Chúa Trời vẫn đã ban cho mọi người có cơ hội để nghe lời của Chúa. 근데 Tuy nhiên ạ, 지옥에 가면요. nếu như đi xuống địa ngục ạ, 거기는 하나님의 자비와 은혜가 아예 없는 곳이에요. thì nơi đó là nơi mà không hề có tình yêu thương và lòng nhân từ của Chúa ạ. 그냥 고통만 있는 곳입니다. Là nơi chỉ có sự đau đớn thống khổ thôi ạ. 그러니까 지옥은 가시면 안 돼요. Vậy nên là chúng ta không được đi xuống địa ngục ạ. 제가 이렇게 성경 강연을 하는 이유입니다. Đây chính là cái lý do vì sao Hội Thánh tổ chức hội thảo Kinh Thánh như thế này. 이 둘째 사망으로 들어가는 사람보다 불행한 사람은 없는 겁니다. Bởi vì không có ai đáng thương hơn cái người phải đi vào sự chết thứ hai, 영원히 불행한 사람. là cái người bất hạnh đời đời ạ. 근데 거짓말을 너무 많이 하면요. 이게 습관이 돼서 이제 거짓말 한지 안 한지도 잘 몰라요. 습관적으로 나와요. Có những người mà nói dối nhiều quá nó thành thói quen rồi, bây giờ nói dối cũng không biết đấy là nói dối ạ. 그 가증한 일을 행할 때 부끄러워해야 되는데요. Khi mà làm cái điều ghê tởm thì phải cảm thấy xấu hổ đúng không ạ? 예, 거짓말을 해도 얼굴이 부끄러워지지도 않고 붉어지지도 않습니다. Mặc dù nói dối nhưng mà chẳng cảm thấy xấu hổ mà cũng chẳng biết hổ thẹn là gì ạ. 여러분 어렸을 때 거짓말했을 때 기억나세요? Mọi người có nhớ cái lúc mà hồi còn bé nói dối không ạ? 진짜요. 심장이 두근두근했습니다. Lúc đấy là tim đập thình thịch đúng không ạ? 지금도 그러세요? Và bây giờ có như vậy không ạ? 그만큼 우리가 악에 물든 거예요. Điều đó có nghĩa là chúng ta bị nhuốm màu gian ác rồi ạ. 예, 근데 하나님께서 벌하신다라고 하셨습니다. Ở trong này thì có nói là Đức Chúa Trời sẽ trừng phạt ạ. 자, 그리고 그 다음에 이제 개구리. Rồi tiếp theo là con ếch ạ. 예, 개구리는 험담을 상징합니다. Con ếch thì tượng trưng cho cái việc nói xấu. 험담. Nói xấu. 여기 개구리 4마리가 있는데요. Ở đây thì có 4 con ếch ạ. 뭘 하고 있냐면
Nó đang làm gì ạ? 지금 한 개구리를 보고 있습니다. Bây giờ thì cả 4 con ếch này đang nhìn vào một con ếch khác. 뭐 하려고요? Để làm gì ạ? Để 험담하려고요. nói xấu ạ. 너 그거 알아? Mày có biết cái này không? 그랬대. Nghe nói là như vậy đấy. 예, 아니 몰라도 되는데 말하고 싶으니까 너 그거 알아? 이렇게 이제 물어보는 거예요. Mặc dù là cái đấy người khác không cần biết cũng được mà, nhưng mà kiểu muốn nói ra nên là nói là mày biết cái này không? 수군수군. Xì xào. 그렇게 이제 한참 험담을 했네요. 재밌게 네 명이서. Bốn người này ạ, đang nói xấu cái đứa kia rất là thú vị, rất hay như vậy. 자, 이 파란색 개구리가 이제 화장실에 가고 싶은데요. Nhưng bây giờ cái con ếch màu xanh dương này bây giờ mắc vệ sinh rồi, muốn đi vệ sinh 못 가요. mà không dám đi ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 예, 화장실 가는 동안 세 마리가 자기 욕할까 봐. Bởi vì sợ rằng trong lúc mà mình đi vệ sinh thì 3 con còn lại nói xấu mình mất. 여러분, 이 험담의 주인공은 멀리 떨어져 있기 때문에 못 들을 수도 있습니다. Cái đối tượng bị nói xấu này thì có thể là bây giờ đang ở xa nên không nghe được những cái lời nói xấu đó. 그 험담은 먼 곳에 있는 사람은 못 들을 수 있겠지만 Những cái lời nói xấu đó thì người ở xa kia thì không có thể là không nghe thấy. 하나님은 다 듣고 계십니다. Nhưng mà Đức Trời đều nghe thấy hết ạ. 귀를 지으신 자가 듣지 아니하시랴. Đấng đã làm nên lỗ tai lại không nghe thấy sao? 말이란 게 사라지는 게 아니에요. Cái lời đã nói ra không phải là nó bị tiêu biến mất đi đâu ạ. 착각하시면 안 됩니다. Chúng ta không được hiểu lầm điều này. 수군수군하는 자요. 딱 수군수군이라는 딱 이 죄를 딱 넣어 놓으셨어요. 하나님께서 수군수군. Xì xào. Những kẻ xì xào. 참 우리가 말로 죄를 많이 짓잖아요. Chúng ta đã phạm nhiều tội lỗi bằng lời nói đúng không ạ? 혹은 칼로 찌름같이 함부로 말하거니와. Lời nói bừa bãi khác nào nhát gươm đâm ạ. 친구들한테는 못할 말을 어머니한테는 막 말하는 거예요. Những cái lời mà không dám nói với bạn bè như vậy nhưng mà về nhà nói bừa với bố mẹ. 친구들하고 지인들에게는 예의 있게 말을 하면서요. Trong khi là với bạn bè hay với người quen biết thì nó rất là lễ phép như vậy. 엄마에게는 무례하게 말을 하는 겁니다. Nhưng mà về nói với mẹ thì lại nói hỗn xược ạ. 네, 그게 사람입니다. Đấy là con người. 편하다는 이유로. Chỉ bởi vì cái lý do là thoải mái. 나를 가장 사랑해주는 사람에게 막말할 수 있는 그게 사람입니다. Nên là con người có thể nói bừa bãi với cái người mà yêu thương mình như vậy. 여러분 칼로 인한 상처는요 시간 지나면 아무입니다. Những cái vết thương mà bị dao cứa vào thì thời gian qua đi nó sẽ lành. 말로 인한 상처는요 Nhưng mà cái vết thương bởi lời nói thì sao? 평생 안 지워지는 경우도 있어요. Có những cái trường hợp mãi không xóa, cả đời cũng không xóa đi được ạ. 그렇게 혀가 무서운 겁니다. Thế nên cái lưỡi nó đáng sợ như vậy đấy. 우리가 얼마나 혀로 많은 죄를 지었을까요? Chúng ta đã phạm nhiều biết bao nhiêu tội lỗi bằng cái lưỡi này ạ. 누가복음 16장에 보면 지옥 간 부자 얘기가 나옵니다. Ở trong sách Luca đoạn 16 thì có nói về có câu chuyện nói về người giàu đi xuống địa ngục ạ. 예, 명품 옷을 입고 살았고요. Người nhân giàu này thì lúc mà sống thì được mặc áo hàng hiệu ạ. 그는 날마다 호화로운 잔치를 열었습니다. Rồi hàng ngày mở tiệc tùng xa xỉ ạ. 예, 근데 이제 구원을 받지 못했기 때문에 지옥에 갔어요. Nhưng mà bởi vì không nhận được sự cứu rỗi nên khi chết đi thì đi xuống địa ngục ạ. 근데 그가 이제 아브라함에게 이렇게 부탁을 한 겁니다. 천국에 있는 아브라함에게. Nhưng mà người giàu này thì ở trong địa ngục thì đã nhờ Abraham ở trên thiên đàng ra. 네, 이스라엘의 조상 아브라함 기억하시죠? Mọi người có nhớ Abraham tổ tiên của Israel không ạ? 뭘 부탁을 했냐면 Và người giàu này đã nhờ Abraham điều gì ạ? 손가락 끝에다가 물을 찍어서 내 혀를 좀 서늘하게 해주십시오. Xin nhúng đầu ngón tay vào nước làm cho mát lưỡi con. 아니 왜 하고 싶은 말들이 많을 텐데 왜 혀에 물 한 방울 적셔주라고 했을까요? Chắc là có nhiều lời muốn nói như vậy nhưng mà tại sao lại nói cái lời rằng xin nhúng đầu ngón tay vào nước làm cho mát lưỡi con trước ạ? 사람은 여러 군데가 아프면 가장 아픈 곳을 먼저 말한답니다. Thường khi con người chúng ta bị đau nhiều chỗ ấy, thì chúng ta sẽ nói về cái chỗ mình đau nhất trước ạ. 지옥 불 가운데 지금 너무 뜨거운데요. Bây giờ đang ở trong lửa địa ngục thì rất là nóng và đau đớn ấy. 혀가 제일 뜨거웠던 거예요. Có vẻ như là cái lưỡi là nóng nhất ạ. 왜냐하면 혀로 너무 많은 죄를 지었거든요. Bởi vì đã dùng cái lưỡi phạm rất nhiều tội lỗi ạ. 거짓말, Nói dối này, 험담, nói xấu này, 핑계, biện minh này, 욕, chửi bới, 저주하는 말, rồi nguyền rủa, 무시하는 말. nói ra những cái lời coi thường. 이거 다 심판 받습니다, 여러분. Tất cả những cái đó đều sẽ phán xét đấy ạ mọi người ạ. 그러니까 우리가 이런 마음을 가지고 있는데요. Và chúng ta thì đang mang theo cái tấm lòng như thế này. 이런 마음이 그대로
말로 삶으로 드러나면 이 세상 살아가는데 불리하거든요. Nếu như mà cái tấm lòng như thế này mà lộ ý nguyên ra như vậy ở trong cái lộ ý nguyên ra như vậy thì sẽ gặp phải cái bất lợi khi sống ở trên đời này. 그래서 우리 사람들은 이거를 포장하는 기술이 있습니다. Vậy nên là con người thì có cái kỹ thuật là bao bọc lại cái tấm lòng này. 이렇게 자선 활동으로 자기를 착한 사람으로 포장을 하고요. Bao bọc mình là một người hiền lành bằng cái việc làm từ thiện. 아주 아름다운 말을 하면서 자기 마음을 숨기고요. Rồi nói những cái lời nói thật là đẹp để che giấu tấm lòng của mình đi. 친절한 표정을 하면서 자기의 화난 마음을 이렇게 가리는 겁니다. Rồi tỏ ra cái biểu cảm thân thiện như vậy để che lấp đi cái tấm lòng giận dữ của mình. 그래서 이 세상에서는요. Vậy nên là ở trên thế gian này, 마음을 잘 가릴수록 인격자라는 평가를 받습니다. người nào mà càng che lấp tấm lòng của mình tốt thì được gọi là người hiền lành. 그런데 어떡하죠? Nhưng mà sao ạ? 하나님은 마음을 보시거든요. Đức Chúa Trời thì nhìn vào trong lòng. 그러니까 하나님 보실 때는요. Khi Đức Chúa Trời nhìn vào 기녀나 수녀나 별 차이 없습니다. thì kỹ nữ hay là tu nữ cũng không có sự khác biệt mấy. 기녀는 Kỹ nữ 마음 있는 그대로 그걸 행동으로 옮겼고요. thì trong lòng có như thế nào thì đã chuyển sang hành động y như vậy. 수녀는요. Nhưng mà tu nữ thì sao? 마음에 있는 걸 억제하고 절제했을 뿐입니다. Chỉ là kiềm chế lại và kìm nén những cái thứ có ở trong lòng mình mà thôi ạ. 물론 차이는 있겠죠. Hiển nhiên thì cũng có sự khác biệt như vậy. 근데 마음이 더러운 건 똑같습니다. Nhưng mà cái tấm lòng dơ bẩn thì giống hệt nhau. 잘 들으셔요. Mọi người nghe kỹ mà xem ạ. 나의 보는 것은 사람과 같지 아니하니 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. Đức Giê-hô-va không xem theo cách là người xem bề ngoài nhưng Đức Giê-hô-va nhìn thấy trong lòng. 예, 하나님은 우리 마음을 다 보셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã nhìn thấy hết trong lòng của chúng ta. 사람은 외모를 가꾸기 위해서 노력을 합니다. Con người thì cố gắng nỗ lực để trau chuốt cái ngoại hình của mình ạ. 교양 있게 말하는 법, 교양 있게, 예의 있게 말하는 법. Cách để có thể nói năng 그걸 lễ 배우고요. phép ạ, học cái điều đấy ạ. 예, 사람들을 잘 대하는 법을 배우는데 Rồi cũng học cái cách để mà có thể đối xử tốt với những người khác. 문제는 하나님은 중심을 보신다라는 것이죠. Nhưng mà vấn đề đấy là Đức Chúa Trời nhìn vào trong lòng ạ. 이게 누구 마음이에요? Đây là tấm lòng của ai vậy ạ? 음란, Dâm loạn, 미움, ghen ghét, 욕심, lòng tham, 고집, cố chấp, 교만, kiêu ngạo, ganh tị, 질투, 속임. lừa dối. 누구 마음이요? Tấm lòng đó là tấm lòng của ai ạ? 예, 사람의 마음이라고 하시면 안 돼요. 나의 마음이라고 하셔야 Chúng 돼요. ta không nên nói là tấm lòng con người mà chúng ta nói là tấm lòng của mình ạ. 내가 심판을 받습니다. Bởi vì mình sẽ chịu sự phán xét ạ. 천국에 가는 것도 내가 가는 거고요. Rồi việc mà mình đi lên thiên đàng cũng là mình đi lên ạ. 지옥 가는 것도 내가 가는 Rồi 겁니다. việc đi xuống địa ngục như vậy cũng là mình đi xuống ạ. 사람이다라고 하시면 안 돼요. Chúng ta không được nói là người khác, con người nhé. 지금 하나님 앞에 내가 어떤 사람인지 살펴보는 겁니다. Bây giờ chúng ta đang quan sát mình là một con người như thế nào trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 예, 이게 내 마음이라니까요. Đây là tấm lòng của tôi, tấm lòng của mình đấy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này ạ. 만물보다 땅을 거짓되고 따라 심히 zul자 부패한 흑물과 것은 zar라 마음이라 쌀쌀 누가 아이고, 능히 됐죠. 이를 알리오마는 만물 하나님께서 만드신 우주 만물 중에서요 Trong muôn vật mà Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra 모든 만물보다 비교할 수 없을 정도로 거짓되고 심하게 부패한 게 우리 마음이다. thì cái thứ dối trá và rất là xấu xa đó chính là tấm lòng con người chúng ta. 자, 예를 들어볼게요. Thầy sẽ đưa ví dụ như thế này. 네, 이 코코넛인데요. Đây là quả dừa ạ. 이 코코넛 안에 물이 들어 있습니다. Trong quả dừa này thì có nước ạ. 무슨 색이에요? Màu gì ạ? 맞습니까? Đúng không ạ? 잘 아시네요. Mọi người biết rõ này. 어떻게 그렇게 잘 아십니까? Làm sao mà chúng ta biết rõ như vậy ạ? 예, 먹어보면 압니다. Bởi vì ăn rồi thì sẽ biết ạ. 그죠? Đúng không ạ? 한두 번 먹어보면요. Chỉ cần ăn 1-2 lần thôi 아, 이 코코넛 물은 투명한 색이구나 압니다. thì mình sẽ biết được rằng là nước của cái quả dừa này là màu trong ạ. 그러면 이제 시간 지나서 이 코코넛 보면 아, 저 안에 투명한 물이 있겠구나 안다니까요. Thì thời gian qua đi thì mình biết là trong cái quả dừa này là có nước màu trong. 사람은요. Còn con người thì sao ạ? 10년을 같이 살아도 상대방의 마음을 모를 때도 있어요. Có những lúc mặc dù sống cùng với đối phương 10 năm rồi nhưng mà cũng không biết tấm lòng đối phương như thế nào. 결코 우리는 상대방의 마음을 알 수가 없습니다. Tuyệt đối chúng ta không biết được tấm lòng của đối phương ạ. 30년 친구에게 사기치는 게 사람입니다. Con người là những người mà bị bạn thân 30 năm lừa dối thế ạ. 낳아주고 길러주신 부모님에게 거짓말하는 게 사람입니다. Và con người chính là những cái người mà nói dối bố mẹ đã sinh ra mình ạ.
이 안에 얼마나 더러운 게 많습니까? Trong lòng này có nhiều biết bao nhiêu cái thứ dơ bẩn ạ. 예, 또 만물 중에 하나 제가 호랑이 보여드릴게요. 호랑이. Rồi trong muôn vật đây có con hổ nữa. 호랑이가 이런 호랑이가 있을까요? Liệu rằng có con hổ nào như thế này không ạ? 사람들 보는 데서는 풀을 먹어요. 냠냠냠 풀. Lúc mà có con người ạ, thì nó ăn cỏ. 근데 사람들 없는 데서는 고기를 잡아먹어요. Nhưng mà 동물들. khi mà không có con người đấy thì nó đi săn những cái con động vật khác để ăn thịt. 이런 호랑이 있습니까? 없습니까? Liệu rằng có con hổ nào như vậy không ạ? 없어요. Không có ạ. 근데 사람은 그걸 하잖아요. Mà con người thì lại như vậy. 사람들 있는 데서 없는 데서 다른 사람이 된다니까요. Con người lúc có người khác và lúc không có người khác là thành một con người khác. 사람은 척을 할 수 있습니다. Con người có thể giả bộ ạ. 모르는데 아는 척을 하고요. Không biết nhưng mà giả bộ như là biết ạ. 조금 아는데 많이 아는 척을 하고요. Biết có một tí thôi nhưng mà giả bộ như là mình biết nhiều ạ. 알면서도 모른 척을 하고요. Rồi có khi biết nhưng mà lại giả bộ như không biết ạ. 했는데 안 한 척을 하고 Rồi có những lúc mà đã làm, chính mình đã làm nhưng lại giả bộ như mình không làm. 안 했는데 많이 한 척을 할 수 있습니다. Rồi không, trong khi bản thân không làm nhưng lại giả bộ như mình đã làm nhiều ạ. 그게 사람입니다. Đấy là con người. 호랑이는 절대 그렇게 안 해요. Con hổ thì tuyệt đối không làm như vậy đâu ạ. 만물 중에 하나 또 새우를 보여드립니다. Rồi trong muôn vật thầy cũng cho mọi người xem con tôm nữa ạ. 여러분 새우를 막 잡아서 냉장고에 놔두면 무슨 색이죠? Con tôm khi đánh bắt về mà bỏ trong tủ đá luôn ạ, thì nó màu gì ạ? 예, 우리가 아는 그 색입니다. Cái màu mà chúng ta biết đấy. 이 새우를 뜨거운 물에 넣으면 어떤 색이 됩니까? Rồi bỏ con tôm này vào nước sôi ấy, thì nó sẽ thành màu gì ạ? 예, 그 색이 됩니다. Đúng rồi, nó thành cái màu đấy ạ. 한국 새우도 베트남 새우도. Tôm Hàn Quốc hay tôm Việt Nam cũng thành màu đấy ạ. 그래서 우리가 안심하고 새우를 먹을 수 있는 거예요. Vậy nên là chúng ta mới có thể an tâm mà ăn con tôm đấy được 이것도 ạ. 하나님의 은혜입니다. Đây cũng là ân điển của Đức 색이 Trời. 매번 바뀌면요, 우리가 익었는지 안 익었는지 확인할 수가 없어요. Bởi vì mỗi khi mà bỏ vào nước sôi mà nó lại thành một cái màu khác như vậy thì chúng ta không thể nào mà kiểm tra được là nó đã chín hay chưa ạ. 그러니까 새우는 뜨거운 물에 들어가면 그 색이 나온다는 걸 예상할 수 있습니다. Nên là chúng ta có thể đoán trước được rằng khi mà bỏ con tôm này vào trong nước sôi ấy, thì nó sẽ thành màu gì ạ? 사람은요, Mà con người thì sao? 어제의 친구가 내일의 적이 될 수도 있어요. Có thể hôm qua là bạn nhưng mà mai là thành kẻ thù rồi. 그게 사람입니다. Đấy là con người. 어떻게 돌변할지 몰라요. Con người đột biến không biết là đột biến thành cái gì luôn ạ. 어제까지 사이좋게 이렇게 지냈던 사람이거든요. Rõ ràng hôm qua là một người đang chơi rất tốt với mình, 돈 때문에 이해관계가 생기니까요. nhưng mà bởi vì tiền mà mối quan hệ bị rạn nứt, 형제들끼리도 서로 안 봅니다. mà thậm chí là anh em ruột cũng không thèm nhìn mặt nhau ạ. 부모님 그 유산 때문에. Bởi cái tài sản của bố mẹ để lại. 예, 진짜 만물보다 거짓되고 심히 부패한 게 우리 마음이에요. Thực sự là lòng con người ta là dối trá muôn vật và rất là xấu xa. 누가 능히 이를 알리오마는 Ai có thể biết được ạ? 우리도 우리를 잘 몰라요. Chúng ta cũng không biết rõ về bản 우리 thân 마음이 mình. 얼마나 더러운지 잘 몰라요. Chúng ta cũng không biết rõ là tấm lòng mình dơ bẩn biết bao. 하나님은 정확히 하십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì biết chính xác ạ. 그러니까 이렇게 말씀하시는 거예요. Vậy nên là Chúa mới nói như thế này. 마음이 내가 만든 모든 만물보다 가장 거짓되고 심히 부패했다. Tấm lòng của con người là dối trá hơn muôn vật và rất là xấu xa. 예, 사람은 두 얼굴이 있다고 합니다. Người ta có nói rằng con người thì có hai mặt ạ. 내 가족이 하는 나의 모습과 내 친구가 하는 나의 모습이 다를 수가 있어요. Hình ảnh mà gia đình mình biết với hình ảnh mà đồng nghiệp của mình biết thì có thể là khác nhau ạ. 여러분, 우리 마음이 그렇게 정말 더럽습니다. Thưa mọi người, thực sự tấm lòng của chúng ta rất là dơ bẩn. 내 마음의 그 상상이나 생각들이 내 계정의 페이스북에 이렇게 업로드가 된다면 어떨까요? Nếu như mà mỗi những cái suy nghĩ hay là những cái sự tưởng tượng của mình mỗi khi mình nảy ra cái đó mà nó đều được update, được đăng tải ở trên Facebook hay các trang mạng xã hội của mình thì sao? 음란한 생각을 확 했는데요. Khi mình đã có cái suy nghĩ dâm loạn, 내 페이스북 계정에 오늘 몇 월 며칠 무엇을 보면서 음란한 생각을 했다. 확 자동으로 올라온다면 mà tự động nó được đăng tải lên trên Facebook là hôm nay là ngày bao nhiêu tôi đã xem cái video này và tôi đã nảy sinh cái tấm lòng như thế này. 예, 그러면 페이스북 더 못할 거예요. Thế thì có lẽ chúng ta sẽ không thể chơi Facebook được nữa. 근데 하나님은 그걸 다 보셨다는 겁니다. Mà Đức Chúa Trời thì đã thấy hết cái điều đó. 자, 그러면 좀 생각을 해볼게. Và có điều mà chúng ta cần phải suy nghĩ ở đây. 우리가 언제부터 이런 죄인이었을까요? Từ khi nào mà chúng ta đã thành tội nhân như vậy? 고등학교 때부터요? Có phải là từ lúc học cấp 3 không ạ? 중학생 때부터요? Có phải là từ lúc học cấp 2 không ạ? 초등학생 때부터요?
Có phải là từ lúc học cấp 1 không ạ? 아닙니다. Không ạ. 예, 태어날 때부터 죄인으로 우리가 태어나는 겁니다. Từ lúc sinh ra là chúng ta đã sinh ra là tội nhân rồi ạ. 그러니까 죄를 자연스럽게 짓는 거예요. Cho nên là chúng ta mới phạm tội tự nhiên như vậy. 왜 마음이 거짓되냐? Tại sao tấm lòng lại gian dối ạ? 예, 우리가 죄인으로 태어났기 때문입니다. Bởi vì chúng ta sinh ra là tội nhân nên mới thế ạ. 우리 신분이 죄인입니다. Thân phận của chúng ta là tội nhân ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này ạ. Thật con con sinh sinh ra ra trong trong sự sự gian gian ác, ác, mẹ mẹ con con đã đã hoài thai thai con con. trong tội lỗi. 예, 내가 죄악 중에 태어났다. Mình đã sinh ra ở trong tội ác, tội lỗi ạ. 모친이 죄 중에 나를 잉태하였다. Con sinh ra trong sự gian ác và mẹ con đã hoài thai con trong tội lỗi ạ. 우리가 아이들 보면 되게 귀엽고 사랑스럽잖아요. Khi mà chúng ta nhìn vào những đứa trẻ con thì chúng ta thấy nó rất là dễ thương rồi đáng yêu đúng không ạ? 예, 애들 너무 귀엽습니다, 진짜. Trẻ con thực sự rất là đáng yêu ạ. 근데 그 아이 안에요. Nhưng mà ở- 평생 지을 죄가 들어가 있다니까요. Nhưng mà ở trong đứa trẻ đấy có cái bản chất phạm tội cả đời đấy ạ. 살인자들도 어렸을 때 사랑받았을 때가 있었습니다. Kể cả kẻ giết người lúc mà còn bé cũng đã được mọi người yêu quý ạ. 아이들을 죄성 보여드릴게요. Thì sẽ cho mọi người xem cái bản chất của trẻ con. 자, 엄마가 하지 말라고 하는 거예요. 그냥 Mẹ bảo là 그만해. đừng có làm như vậy nữa. Dừng lại đi. 이거 아이들이 배웠을까요? Có phải là em bé nó học không ạ? 아들아, 화가 날 때는 이 볼펜을 상대방 얼굴에 던지는 거야. Con ơi, nếu như mà đối phương mà ném bút vào mặt con như vậy thì con cũng cầm bút con ném lại. 그러지 않잖아요. Không ai dạy như vậy đúng không ạ? 예, 그 안에 이미 죄성이 있는 겁니다. Mà ở trong đã có cái bản tính tội lỗi rồi. 그러니까 죄가 자연스럽게 나오는 거예요. Vậy nên là tội lỗi nó mới bộc phát tự nhiên như vậy. 아기는 모태에서부터 멀어졌으며 나면서부터 곁길로 나아가 거짓을 말하는도다. Cái ác lầm lạc từ trong tử cung mới lọt lòng đã sai phạm dối gian. 우리가 거짓말하는 법을 배운 적이 없습니다. Chúng ta thì chưa bao giờ học cái cách nói dối ạ. 오히려 반대입니다. Nhưng mà ngược lại, 학교에서는 윤리를 배우고요. ở trường thì chúng ta học đạo đức ạ. 도덕을 배웁니다. Chúng ta học đạo lý. 근데 착하게 선을 베풀기는 어렵거든요. Nhưng mà cái việc mà để sống hiền lành rồi làm việc từ thiện và làm việc thiện ấy, thì lại khó. 거짓말은 너무나 쉽게 나옵니다. Mà việc nói dối thì rất là dễ nói dối ấy. 예, 왜냐하면 죄인으로 태어났기 Bởi 때문입니다. vì chúng ta đã sinh ra là tội nhân nên mới thế ạ. 망고 씨를 심으면 망고 열매가 나옵니다. Nếu mà trồng cây xoài thì sẽ ra quả xoài. 사과 씨를 심으면 사과 열매가 나오는 거예요. Nếu mà trồng cây táo thì sẽ ra quả táo ạ. 우리 사람은 씨로 보면 죄 씨입니다. Và nếu như mà xét con người, ví con người chúng ta như cái cây thì chúng ta sẽ là cái cây tội lỗi ạ. 그러니까 삶 속에 죄 열매가 자연스럽게 주렁주렁 맺히는 거예요. Thế nên là trong cuộc sống của chúng ta thì nó cứ liên tục kết ra đầy sai chĩu trái tội lỗi ạ. 입에서, Bằng miệng này, 손에서, bằng tay này, 발에서, bằng chân này, 마음에서, bằng tấm lòng này, 생각에서 bằng suy nghĩ này. 예, 죄 덩어리입니다. Đó là những cái cục tội lỗi đấy ạ. 우리가 죄인으로 태어났기 때문에. Bởi vì chúng ta đã sinh ra là tội nhân ạ. 그러면 왜 우리는 죄인으로 태어났을까요? Nếu vậy thì tại sao chúng ta lại sinh ra là tội nhân như vậy? 죄인으로 태어나고 싶은 사람이 누가 있겠습니까? Làm gì có ai muốn sinh ra làm tội nhân đâu đúng không ạ? 그 이유는 Lý do là gì ạ? 우리 조상 아담이 죄를 지었기 때문입니다. Đó là bởi vì tổ tiên của chúng ta là Adam đã phạm tội nên mới thế ạ. 아담은 죄를 지어서 죄인이 됐고요. Bởi vì Adam phạm tội nên đã trở thành tội nhân. 우리는 그 아담의 후손이기 때문에 Còn bởi vì chúng ta là dòng dõi của Adam 그 나쁜 죄성을 유전받아 가지고 태어났습니다. nên là chúng ta đã được sinh ra mang theo cái di truyền về cái bản tính tội lỗi xấu xa đó. 나쁜 유전병은 지금도 유전이 됩니다. Những cái bệnh xấu á, đến bây giờ nó vẫn di truyền cho con cái đấy. 암이라든지 당뇨라든지. Ví dụ như là ung thư hay là tiểu đường này. 가장 나쁜 병이 죄거든요, 사실은. Nhưng mà sự thật thì cái bệnh mà xấu nhất á, đó chính là tội lỗi ấy. 죄가 아담으로부터 계속 우리에게까지 유전된 거예요. Tội lỗi nó được di truyền từ thời Adam cho đến tận thời chúng ta.
그래서 우리가 죄인으로 태어난 거예요. Vậy nên chúng ta mới sinh ra là tội nhân như thế này. 그래서 우리가 죄를 짓는 겁니다. Vậy nên chúng ta mới phạm tội ạ. 그래도 아담 잘못으로 이렇게 탓하시면 안 됩니다. 내가 죄 짓는 걸. Nhưng mà chúng ta cũng không được là bởi vì mình phạm tội mà mình cứ đổ lỗi cho Adam đâu nhá. 왜냐하면 죄를 짓는 것은 내가 의지를 가지고 내가 짓는 거거든요. Bởi vì cái việc mình phạm tội là mình đem theo cái ý chí và chính mình đã phạm cái tội đấy ạ. 내가 책임질 부분도 있는 거예요. Nên là cũng có cái phần mà mình phải chịu trách nhiệm ạ. 세상에서는 죄 짓는 사람을 죄인이라고 합니다. Ở thế gian này ạ, thì người ta sẽ nói những người nào phạm tội là tội nhân ạ. 근데 사실은요. Nhưng mà sự thật ạ, 죄인이니까 죄를 짓는 거예요. bởi vì là tội nhân nên mới phạm tội ạ. 제가 호치민의 그 전쟁 박물관에 가봤습니다. Thầy có đi đến cái bảo tàng chiến tranh ở Hồ Chí Minh ạ. 거기 고엽제 피해자들이 이렇게 사진이 걸려 있었습니다. Và ở đấy thì có treo những cái bức tranh của những người mà bị nhiễm chất độc màu da cam ạ. 네. 그 태어날 때부터 이렇게 너무 몸이 마르게 태어난 거예요. Từ lúc sinh ra thì đã sinh ra cơ thể rất là gầy gò như này. 부모님이 고엽제 그걸 맞았기 때문에요. Đó là bởi vì bố mẹ đã bị nhiễm chất độc màu da cam ạ. 마치 우리의 모습이 이와 같습니다. Và hình ảnh của chúng ta cũng giống như thế này. 죄인으로 태어났기 때문에 Vì chúng ta sinh ra là tội nhân, 죄가 자연스러운 거예요. nên là tội lỗi nó bộc phát rất tự nhiên trong chúng ta. 그리고 이 온몸으로 죄를 짓는 겁니다. Rồi chúng ta phạm tội bằng cả cái cơ thể này. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này ạ. Vì bàn tay các ngươi đã bị ô uế do vấy máu, ngón tay các ngươi bị ô uế vì tội ác, môi miệng các ngươi nói lời dối trá, lưỡi các ngươi thì thầm việc xấu xa. 너희 손이 피에 너희 손가락이 죄악에 더러웠으며 Bàn tay các ngươi đã bị ô uế do vấy máu, 너희 입술은 거짓을 말하며 môi miệng các ngươi nói lời dối trá, 너희 혀는 악독을 바람이라. lưỡi các ngươi thì thầm việc xấu xa. 네, 진짜 우리 사람이요 죄 공장과 같습니다. 죄를 thực sự- 끊임없이 생산하는 공장과 같습니다. Thực sự con người chúng ta giống như một cái nhà máy sản xuất ra tội lỗi, liên tục ra tội lỗi vậy ạ. 그러니까 이 세상에 의인은 없는 거예요. Trên thế giới này thì không có người công chính ạ. 기록된 바 의인은 없나니 하나도 없으며. Như có lời chép chẳng có một ai công chính cả, dù một người cũng không. 예, 다 죄인입니다. Tất cả đều là tội nhân. 아담의 후손이거든요, 다. Bởi vì tất cả đều là dòng dõi của Adam ạ. 그러면 또 어떤 분들은 질문할 수 있죠. 아니 목사님 의를 행하는 사람도 있지 않습니까? Nếu vậy thì có ai cũng có thể đặt câu hỏi như thế này ạ. Mục sư ơi, nhưng mà kiểu gì cũng có những người mà làm điều công chính mà. 착한 일을 하는 사람도 있지 Chẳng 않습니까? phải cũng có những người làm việc lành hay sao? 왜 다 죄인이라고 하십니까? Tại sao lại nói là tất cả mọi người đều là tội nhân ạ? 그냥 하나님께서 Mà 말씀하시기를요. Đức Chúa Trời nói rằng 우리의 의는 다 더러운 옷 같으며 mọi việc công chính của chúng con như miếng rẻ bẩn thỉu ạ. 죄가 더러운 건 당연하고요. Cái tội lỗi nó dơ bẩn là điều hiển nhiên rồi. 왜 의도 더럽다고 하셨을까요? Nhưng mà tại sao ở trên đây Chúa lại nói rằng là cái việc công chính cũng là bẩn thỉu ạ? 네, 이런 겁니다. Nó giống như thế này ạ. 한 남편이 아내가 있는데요. Một người chồng này có một người vợ ạ. 이 남편이 외도를 했습니다. 바람을 폈습니다. Và người chồng này thì đã ngoại tình ạ. 예, 이미 죄를 지었죠. Phạm tội rồi đúng không ạ? 근데 아내에게는 좋은 선물을 해주고요. Nhưng mà về nhà thì vẫn mua quà cho tặng vợ. 집에 오면 잘 대해주고요. Rồi về nhà thì vẫn đối xử tốt với vợ. 집안일도 도와줍니다. Rồi cũng giúp đỡ vợ làm việc nhà. 착한 남편입니까? Thì đó có phải là một người chồng tốt không ạ? 아니요, 악한 남편이에요. Không ạ, là một người chồng ác đấy ạ. 예, 일단 죄를 해결을 해야죠. Trước hết là phải giải quyết cái tội lỗi của mình trước đúng không ạ? 그리고 사람이 의를 행할 때도 자기의 자기 원하는 게 있습니다. 그러니까 나를 위해서 의를 행하는 게 있어요. 이렇게 남을 도와주면 내가 복을 받겠지. Và khi mà con người làm việc gì công chính đó cũng là làm bởi vì chính bản thân mình, vì cái mục đích, ý muốn riêng của mình. Thế là khi mà mình giúp đỡ cho người khác như vậy thì mình nghĩ rằng là mình sẽ nhận được phước. 이기적인 동기로 의를 행하게 됩니다. Làm cái việc công chính như vậy với cái tấm lòng ích kỷ ạ. 죄도 의도 하나님 앞에는 다 더러운 거예요. Tội lỗi kể cả tội lỗi và kể cả việc công chính cũng đều là miếng rẻ bẩn thỉu trước mặt Chúa. 그래도 나는 죄가 없습니다 하는 분은 안 계시겠죠, 여기는. Ở đây thì chắc không có ai dù vậy vẫn nói là tôi không có tội chứ ạ. 네. 나는 죄가 없다라고 하시는 분은 하나님의 특별 심판을 받습니다. Ai mà nói rằng tôi không có tội thì Đức Chúa Trời sẽ phán xét người đó một cách đặc biệt ạ.
나는 죄를 범치 아니하였다. 이 사람은요 특별히 하나님이 심판한다고 하셨습니다. Đức Chúa có nói rằng người nào mà nói rằng tôi không có tội thì Chúa sẽ phán xét một cách đặc biệt. 예, 그건 하나님을 완전히 또 속이는 거거든요. Bởi vì cái việc đấy là hoàn toàn là nói dối Đức Trời rồi. 그래서 이제 사람이 심판을 받습니다. Bên này con người sẽ phải chịu sự phán xét ạ. 요한계시록 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Khải Huyền ạ. 요한계시록 20장 11절이요. Khải Huyền đoạn 20 câu 11. 또 내가 크고 흰 보좌와 그 위에 앉으신 자를 보니 땅과 하늘이 그 앞에서 피하여 간 데 없더라. Bấy giờ tôi thấy một ngai lớn và trắng với đấng ngồi trên ngai. Trước mặt ngài đất trời đều trốn hết, không còn tìm thấy chỗ nào cho chúng. 예, 지금 우리가 보고 있는 땅 그리고 하늘이 이제 다 없어졌어요. 사라졌어요. Cái trời và đất mà hiện chúng ta đang nhìn thấy thì đều trốn hết, không còn thấy nữa. 그리고 이제 흰 보좌에 앉으신 분이 심판을 하시는 겁니다. Rồi một đấng ngồi trên ngai lớn và trắng đó thì sẽ phán xét ạ. 12절에 Câu 12. 또 내가 보니 죽은 자들이 물온 대수하고 그 보좌 앞에 섰는데 책들이 펴 있고 또 다른 책이 펴졌으니 곧 생명책이라. 죽은 자들이 자기 행위를 따라 책들에 기록된 대로 심판을 받으니. Tôi thấy những người chết cả lớn lẫn nhỏ đều đứng trước ngai và các sách được mở ra. Một sách khác là sách sự sống cũng được mở. Những người chết bị phán xét tùy theo công việc họ làm, căn cứ trên những điều đã ghi trong các sách ấy. 죽은 자들이 물온 대수하고 예외가 없다는 거예요. Những người chết cả lớn lẫn nhỏ, không có ngoại lệ. 그 보좌 앞에 섰는데 모든 사람이 심판대 앞에 섭니다. Đều đứng trước ngài, tất cả mọi người ai cũng sẽ phải đều đứng trước ngài. 책들이 펴 있고 또 다른 책이 펴졌으니. Các sách được mở ra, một sách khác cũng được 여기 mở. 책들이니까요. 하나는 성경책입니다. Ở đây có nói là các sách thì một trong các sách đó là có sách kinh thánh này. 하나님께서 이 성경책에 기록해 주신 대로 심판을 하실 거예요. Đức Chúa Trời ngài sẽ phán xét theo đúng như những cái lời đã được ghi chép ở trong sách kinh thánh này. 또 다른 책은 자기 행위, 우리 각자의 행위가 기록된 책입니다. Rồi sách khác nữa ở đây đó chính là cái cuốn sách ghi chép lại mọi hành vi mà chúng ta đã phạm. 어떤 말을 했는지, Chúng ta đã nói những cái gì? 어떤 행동을 했는지, Chúng ta đã làm những cái hành động gì? 어떤 생각과 상상을 했는지, Chúng ta đã suy nghĩ gì và đã có những cái sự tưởng tượng gì? 네, 심판을 하실 거예요. Chúa sẽ phán xét cái điều đó. 어떤 죄가 심판을 받는지 한 번 더 살펴봅니다. Chúng ta xem là Chúa sẽ phán xét những cái tội lỗi gì nữa nhé. 요한계시록 21장 8절, Đoạn 22 câu 8, 21장이요. đoạn 21 câu 8 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러나 những kẻ 두려워하는 hèn nhát, kẻ 자들과 chẳng 믿지 tin, 아니하는 kẻ đáng ghê 자들과 tởm, kẻ giết 흉악한 người, kẻ 자들과 gian dâm, kẻ 살인자들과 hành nghề ma thuật, kẻ thờ 행음자들과 thần tượng, và tất cả những 술객들과 kẻ 우상 nói dối, thì phần 숭배자들과 của chúng 모든 là hồ lửa lưu 거짓말하는 huỳnh đang 자들은 bừng cháy. 불과 유황으로 Đó là 타는 sự 못에 chết thứ hai. 참여하리니 이것이 둘째 사망이라. 둘째 사망, 말씀드렸죠? 지옥 가는 겁니다. Nãy thầy đã chia sẻ rồi đó, sự chết thứ hai đó chính là địa ngục ạ. 첫 번째가 두려워하는 자들이 있어요. Trước tiên là có xuất hiện kẻ hèn nhát ạ. 두려워하는 사람들은요, 하나님 믿는 사람들입니다. Kẻ hèn nhát ở đây là những người tin Chúa rồi ạ. 그러니까 하나님 안 믿는 사람들은 이런 말씀 들어도 두려워하지 않을 Bởi vì 겁니다. những cái người mà đã tin Chúa rồi thì đã nghe những cái lời kinh thánh như thế này rồi thì sẽ không cảm thấy hèn nhát ạ. 그러니까 하나님 살아 계신 게 믿어졌어요. Đã tin là Đức Chúa Trời có thật ạ. 죽음 이후에 천국과 지옥이 있다는 것도 믿어졌어요. Rồi cũng đã tin là sau khi chết đi có thiên đàng và địa ngục rồi ạ. 근데 아직 구원을 받지 못했어요. Nhưng mà vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 죄 사함을 제대로 받지 못했어요. Chưa nhận được sự tha tội. 그러면 지옥에 대한 두려움이 있습니다. Vậy thì có cái nỗi sợ hãi về địa ngục ạ. 심판에 대한 두려움이 있습니다. Có nỗi sợ về sự phán xét ạ. 예, 믿지 않는 사람들 당연히 지옥 가고요. 두 번째, Rồi thứ hai là kẻ chẳng tin thì hiển nhiên sẽ đi xuống địa ngục rồi. 흉악한 자들, Kẻ đáng ghê tởm, 살인자들. kẻ giết người. 예, 살인자들 아까 사람 죽인 것도 살인자고 미워하는 것도 살인자라고 했습니다. Kẻ giết người lúc nãy thầy đã chia sẻ rồi đúng không ạ? Trong sách Kinh Thánh có nói rằng kể cả người ghét người khác cũng là phạm tội giết người. 예, 그리고 낙태도 살인입니다, 여러분. Và cái việc nạo phá thai cũng là giết người đấy ạ. 낙태는요, 청부 살인입니다. Việc nạo phá thai đấy giống như là thuê người giết thay ạ. 의사에게 돈을 주고 아이를 죽여달라고 부탁을 하는 것이죠. Đó là cái việc là đưa tiền cho bác sĩ và nhờ bác sĩ giết con mình thay cho mình.
이 아이가 지금 태어나면 Bởi vì nếu như đứa trẻ này mà bây giờ được sinh ra 안 되니까 thì không được, 죽이는 것이죠. nên là giết đi, đúng không ạ? 낙태도 살인죄입니다. Nạo phá thai cũng là tội giết người đấy ạ. 아니면 낙태를 생각이라도 한 것도 죄입니다. Hoặc là cái việc mà nghĩ sẽ nạo phá thai thì đó cũng là cái phạm tội giết người rồi ạ. 예. 그러니까 이성 친구와 성관계를 가졌는데 Là đã quan hệ với người khác giới rồi 뭔가 문제가 생긴 것이죠. nhưng mà có vấn đề. 아이가 생긴 거 아니야? Hình như là mang thai rồi, 그렇게 오해를 하고 rồi hiểu lầm như vậy. 나중에 뭐 나오면 지워야지 그런 네. 생각을 했다면 Rồi nếu mà nhỡ đâu mà có mang thai thật thì mình sẽ phải đi nạo phá thai mới được. 예. Nếu mà có suy nghĩ như thế 그것도 낙태한 겁니다. thì đấy cũng là nạo phá thai rồi ạ. 아이가 안 생겨서 다행이지 생겼으면 낙태했을 거 아니에요? Nếu như mà không mang thai thì là may mắn, nếu mà có mang thai thì chắc chắn là sẽ đi nạo phá thai rồi, đúng không ạ? 낙태도 살인죄입니다. Nạo phá thai cũng là phạm tội giết người. 행음자들, Rồi ở đây có kẻ hành nghề ma thuật, 예, 간음, kẻ gian dâm ạ. 음행, 그리고 마음으로 음행 품는 것도 행음자들, Kẻ gian dâm là những cái người mà trong lòng ham muốn thì cũng là phạm tội gian dâm rồi ạ. 예, 술객들, 우상숭배자들. Rồi kẻ hành nghề ma thuật, kẻ thờ thần tượng. 술객들이라는 것은 어디 가서 점을 보는 행위입니다. Hành nghề ma thuật ở đây giống như cái việc là mình đi đâu mình xem bói các thứ đấy. 우상숭배라는 것은 어디 절에 가서 한 번이라도 절했으면 우상숭배한 거예요. Còn kẻ thờ thần tượng ở đây đó, nếu như mình đã từng một lần mình đi đến cái tượng gì đó, mình cúi lại như thế vậy thì đó là phạm tội thờ thần tượng rồi ạ. 예, 운명이 둘째 사망 지옥입니다. Và tất cả vận mệnh đều là sự chết thứ hai, địa ngục ạ. 지옥이 어떤 곳일까요? Vậy thì địa ngục là nơi như thế nào? 지옥불은 결코 꺼지지 않습니다. Lửa của địa ngục thì không bao giờ tắt ạ. 그리고 지옥은 물 한 방울 마실 수가 없는 곳이에요. Và địa ngục là nơi mà dù một giọt nước cũng không được uống ạ. 여러분 우리가 여름에요. 날씨 진짜 더울 때 갈증 날 때 힘들잖아요. Thế mọi người vào mùa hè khi mà khát nước thì rất là khổ, đúng không ạ? 근데 지옥은 불인데 물은 없어요. Mà ở trong địa ngục ạ, bị khát nước mà lại không có nước ạ. 그리고 영원한 형벌입니다. Rồi có cái hình phạt đau đớn, 영원한 절망입니다. tuyệt vọng mãi mãi. 그러니까 이 영원이라는 게 되게 무서운 겁니다. Cái gì mà mãi mãi là cái điều thực sự rất đáng sợ. 아니 뭐 100년, 1000년 들어가도 나올 수만 있다면 소망이 있잖아요. Chỉ cần vào đó 100 năm hay là mấy trăm năm mà được ra khỏi thì như vậy thì vẫn có hy vọng, đúng không ạ? 근데 지옥은 소망 자체가 없습니다. Nhưng mà trong địa ngục thì không có hy vọng ạ. 들어가면 끝이거든요. Một khi đã bước vào rồi thì 그래서 coi như là 구원을 xong rồi. 받으셔야 돼요. Vậy nên là chúng ta phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 바른 믿음을 가지셔야 합니다. Bởi vì vậy nên chúng ta phải mang theo cái đức tin đúng đắn ạ. 한번 들어가면 나올 수가 Bởi 없거든요. vì một khi đã bước vào trong địa ngục rồi thì không thể ra khỏi ạ. 나올 수 있는 희망 자체가 없고요. Nơi chẳng có khả năng và hy vọng được giải thoát. 슬피 울며 이를 가는 곳입니다. Nơi có khóc lóc và nghiến răng ạ. 왜 이를 갈까요? Tại sao lại nghiến răng ạ? 후회되는 것이죠. Bởi vì hối hận ạ. 생각을 해봅시다. Chúng ta hãy nghĩ mà xem ạ. 이런 성경 강연회를 들으셨는데 만약에 지옥에 갔다. Mình đã nghe bài giảng của hội thảo kinh thánh như thế này rồi mà nhỡ đâu mình lại đi xuống địa ngục 얼마나 후회하시겠습니까? thì mình sẽ cảm thấy hối hận nhiều biết bao. 내가 왜 그때 집중해서 듣지 않았을까? Tại sao lúc đấy mình lại không tập trung nghe bài giảng nhỉ? 내가 왜 하나님이 주신 그 기회를 놓쳤을까? Tại sao mình lại bỏ lỡ cái cơ hội mà Chúa Trời đã từng ban cho mình như vậy nhỉ? 왜 나는 구원을 안 받았는데 구원받았다라고 착각을 하고 Rồi 살았었을까? tại sao mình chưa nhận được sự cứu rỗi mà mình cứ tưởng là mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi sống như vậy nhỉ? 얼마나 후회를 Thế 하겠습니까? thì hối hận nhiều biết bao. 여기는 그런 분들 계시면 안 됩니다. Ở đây mà có ai như vậy thì không được ạ. 제가 여러분들 겁주는 게 아니고요. Không phải là thầy hù dọa mọi người đâu ạ. 제가 여러분들 겁줘서 뭐 하겠습니까? Thầy hù dọa mọi người như này thì làm cái gì ạ? 성경에 있는 그 내용 그대로 전해드리는 거예요. Mà thầy chỉ đang truyền đạt lại đúng như những cái nội dung ở trong sách Kinh Thánh cho mọi người thôi ạ. 예, 우리 다 같이 천국 가야 되니까요. Bởi vì tất cả chúng ta phải cùng nhau đi lên thiên đàng ạ. 읽어주십시오.
Vì con người đi như lời đã chép về Ngài, nhưng khốn thay cho kẻ phản bội con người, thà nó đừng sinh ra còn hơn. 지옥에 대해서 가장 많이 말씀하신 분이 예수님이십니다. Đấng mà nói nhiều nhất về địa ngục đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 이 말씀은 지옥간 가룟 유다에 대해서 하신 말씀인데요. Và đây là lời mà Chúa nói về Judas Iscariot là kẻ đã đi xuống địa ngục ạ. 저는 차라리 태어나지 않는 게 나을 뻔했다. Thà nó đừng sinh ra còn hơn ạ. 창조주에게 이런 말을 듣는다라는 게 얼마나 비참한 일이에요. Phải nghe cái lời như thế này từ đấng sáng tạo như vậy thì đó là một điều bi thảm biết bao. 안 태어났으면 천국에는 못 가도 지옥은 안 가거든요. Thà không được sinh ra thì dù không lên được thiên đàng thì cũng không phải đi xuống địa ngục ạ. 예수님께서 이런 말씀도 하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã nói lời như thế này. 손이 죄를 범하면 그 손을 찍어버려라. Nếu như tay ngươi gây cho ngươi phạm tội thì hãy chặt nó đi ạ. 내 발이 죄를 범하거든 그 발을 찍어버려라. Nếu như chân ngươi gây cho ngươi phạm tội thì hãy chặt nó đi ạ. 눈이 범죄하거든 눈을 빼어버려라. Nếu như mắt ngươi gây cho ngươi phạm tội thì hãy móc nó đi ạ. 너무 무섭잖아요. Rất là đáng sợ đúng không ạ? 왜 예수님이 그런 말씀을 하셨을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại nói cái lời như vậy? 지옥 고통은 그 고통보다 훨씬 심하다는 거예요. Bởi vì cái sự đau đớn phải chịu ở trong địa ngục nó còn đau đớn hơn cả cái việc chặt tay chặt chân như vậy. 죄 짓고 손 자르면 천국 간다는 말씀이 아닙니다. Chỉ cái lời đó không phải có ý nghĩa là nếu mà phạm tội thì chặt tay đi sẽ lên được thiên đàng đâu ạ. 누가 내 손을 자르면 얼마나 아프겠습니까? Nếu mà ai đó chặt tay mình đi thì đau đớn biết bao. 근데 그 고통은 신체 일부의 고통이에요. Nhưng mà cái sự đau đớn đó chỉ là đau đớn một phần ở trên cơ thể thôi ạ. 시간 지나면요 그 고통 더 이상 느껴지지 않습니다. Thời gian qua đi thì cũng không còn cảm thấy đau nữa. 지옥은요 Nhưng mà địa ngục thì sao ạ? 온 몸이 영원히 불타는 거예요. Cả cơ thể đều bị lửa thiêu cháy ạ. 그러니까 거기는 가면 안 된다고 하시는 겁니다. Nên là Chúa nói như vậy để chúng ta đừng có đi về đó ạ. 지옥 간 사람들에게 하신 말씀인데요. Đây là lời mà Chúa nói với những người đi xuống địa ngục ạ. 나를 떠나 Hãy lui ra khỏi ta, 마귀를 위하여 예비된 영영한 불에 들어가라. đi vào lửa đời đời đã chuẩn bị sẵn cho quỷ vương và những quỷ sứ của nó. 예, 원래 지옥은 사단, 마귀를 위해 만들어진 곳입니다. Vốn dĩ địa ngục là nơi được làm ra dành cho ma quỷ ạ. 근데 끝까지 하나님 편으로 마음을 돌리지 않고 Nhưng mà đến cùng vẫn không quay về với Chúa. 끝까지 구원받는데 관심이 없고 거절하면요. Đến cùng vẫn không quan tâm đến sự cứu rỗi và từ chối như vậy 예, 마귀 따라 지옥 가는 겁니다. thì sẽ đi theo ma quỷ mà xuống địa ngục. 그러니까 하나님께서는 Vậy nên Đức Chúa Trời, 우리가 그 마귀 따라 지옥 가기를 원하지 않으시는 거예요. Ngài không muốn chúng ta đi theo ma quỷ xuống địa ngục ạ. 나를 떠나. Hãy lui ra khỏi ta. 예, 결국 하나님께 버림받는 거예요. Và kết cục thì bị Đức Chúa Trời bỏ mặc ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 하나님의 말씀을 거부하고 Tại vì đã từ chối lời của Đức Chúa Trời, 하나님 말씀을 불신하고 rồi đã bất tín với lời của Đức Chúa Trời. 그래서 하나님을 등졌기 때문에요. Và bởi vì đã quay lưng lại với Đức Chúa Trời, 그리고 끝까지 자기 죄를 고집했기 때문에 và bởi vì cứ cố chấp với tội lỗi của mình đến cùng, 결국 그가 원했던 대로 nên là người đó đã trở về cái nơi 예, 하나님 없는 곳으로 가는 겁니다. mà mình muốn, đó là nơi không có Đức Chúa Trời. 거기가 지옥입니다. Đó là địa ngục ạ. 이게 우리의 운명이에요. Và đây chính là vận mệnh của chúng ta. 보십시오. 우리가 죄인으로 태어났습니다. Chúng ta nhìn xem ạ, chúng ta sinh ra là tội nhân. 지금까지도 죄를 많이 졌고 앞으로도 죄를 많이 지을 거예요. Cho đến bây giờ cũng đã phạm nhiều tội lỗi rồi và từ giờ về sau cũng sẽ phạm nhiều tội lỗi. 그러다 어느 날 죽습니다. Rồi đến một ngày nào đó mình sẽ chết ạ. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. 그 후에는 심판이 있으리니. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu sự phán xét ạ. 죄에 대한 심판을 받고 Bị phán xét về tội lỗi mình đã phạm, 그대로 지옥에 들어갑니다. rồi đi xuống địa ngục ạ. 물론 형벌에 따라 이 죄에 따라서 형벌은 달라요. Hiển nhiên thì tùy vào cái số lượng tội lỗi mà mình đã phạm thì cái hình phạt cũng sẽ nặng nhẹ tùy theo đó. 예수님께서 말씀하시기를 Mà Đức Chúa Giêsu có nói rằng 진실로 내게 이르노니. thật ta bảo con. 예수님께서 진짜 중요한 말씀하실 때는 진실로 내게 이르노니 이런 표현을 쓰십니다. Khi Đức Chúa Giêsu nói cái lời gì đó mà thực sự quan trọng ấy, thì Ngài sẽ thêm cái từ thật ở đằng trước ạ. 내가 홀이라도 남김이 없이 다 갚기 전에는 결단코 지옥에서 나올 수 없다. Con sẽ không bao giờ ra khỏi địa ngục được cho đến khi trả nốt đồng tiền cuối cùng. 그러니까 살아있을 때에 Vậy nên khi mà còn sống ạ, 모든 죄를 깨끗이 완벽하게 다 처리해야 된다는 겁니다. thì cần phải xử lý sạch sẽ hết tất cả mọi tội lỗi của mình. 자, 우리가 지하 주차장에 주차를 했습니다. 오토바이를. Và chúng ta thì đậu xe ở dưới tầng hầm ạ. 주차비가 10,000동에 나왔어요. Và cái vé xe, tiền gửi xe là 10.000.
내가 얼마를 내야 밖으로 나올 수 있습니까? Mình phải trả mấy nghìn thì mình mới có thể dắt xe ra khỏi đó ạ? 10,000동 내야 돼요. Mình phải trả 10.000 đúng không ạ? 9,000동 내면요 못 나와요. Mình chỉ có trả 9.000 thì sẽ không ra được đâu ạ. 9,500동 내도 못 나옵니다. Rồi mình trả 9.500 đồng thì cũng không thể ra được. 10,000동을 내야 밖으로 나갈 수 있어요. Phải trả đúng 10.000 thì mình mới có thể ra được ạ. 우리는 살아있을 때에 Khi mà chúng ta còn đang sống 이 모든 죄값을 완전히 깨끗이 다 씻어야 합니다. thì chúng ta cần phải rửa sạch sẽ hoàn toàn mọi tội lỗi của mình ạ. 그래야 지옥에 안 가요. Phải như vậy thì mới không đi xuống địa ngục ạ. 작은 거 훔친 것도 여러분 죄입니다. Ăn cắp vặt cũng là phạm tội đấy ạ. 다른 사람의 재산이라면 Nếu như mà đó là tài sản của người khác, 작은 화분이나 아니면 가지, 꽃가지 몇 개 꺾는 것도 죄입니다. dù chỉ là một cái chậu cây nhỏ hay là vài nhánh hoa thôi mà bẻ trộm hay là bê trộm người ta như vậy cũng là phạm tội rồi ạ. 야, 참 암담하죠. 참 상황이 암담합니다. Và cái tình cảnh ở đây thì thực sự rất là ảm đạm. 예, 왜냐면 내가 지옥 가는 게 지금 사실이잖아요. Bởi vì cái sự thật ở đây là mình phải đi xuống địa ngục ạ. 그리고 내가 내 힘으로 할 수 있는 건 없거든요. Và bằng sức của mình thì mình không thể làm được gì cả. 내가 교회 열심히 다닌다 그래서 천국 가는 건 아니에요. Và cũng không phải là mình cứ đi hội thánh chăm chỉ là mình có thể lên được thiên đàng. 내가 자백을 한다고 천국 가는 것도 아니에요. Rồi cũng không phải là mình xưng tội với Chúa là mình sẽ được lên thiên đàng. 내가 누군가 열심히 전도한다고 천국 가는 것도 Rồi 아니에요. cũng không phải là mình cứ truyền giảng chăm chỉ cho ai đó là mình sẽ được lên thiên đàng. 지금부터 죄 안 짓기로 결심하고 죄 안 지어도 내가 천국 가는 건 Và 아닙니다. cho dù là bây giờ mình quyết tâm từ giờ trở đi mình sẽ không phạm tội cho nữa thì cũng không thể lên được thiên đàng đâu. 이미 죄를 많이 Bởi 지었거든요. vì trước đó mình đã phạm nhiều tội lỗi rồi. 앞으로도 마음으로만 죄 지어도 죄거든요. Và từ giờ về sau cái việc mà mình phạm tội trong lòng thôi thì đó cũng là phạm tội rồi ạ. 그러니까 지옥 가는 건 100% 사실인데요. Việc mà mình sẽ đi xuống địa ngục đó là sự thật 100%. 내가 할 수 있는 게 아무것도 없어요. Nhưng mà mình thì chẳng làm được gì ạ. 이게 암담한 현실이라는 겁니다. Đây là một cái hiện thực ảm đạm ạ. 자, 그런데 하나님의 마음은요. Mà tấm lòng của Đức Chúa Trời. 아까 우리가 읽었습니다. Vậy chúng ta đã đọc câu này rồi đấy ạ. 아무도 멸망치 않고 모든 사람이 다 회개하기를 원하시느니라. Ngài không muốn một người nào chết mất mà muốn mọi người đều ăn năn ạ. 여러분, 회개해 본 적 있으십니까? Mọi người đã từng ăn năn bao giờ chưa ạ? 회개가 무엇일까요? Ăn năn là gì ạ? 내가 아무것도 몰랐다라는 걸 인정하는 거예요. Đó là thừa nhận rằng mình chẳng biết gì cả. 내가 하나님 계신 것도 몰랐고 Trước đó mình cũng không biết là có Chúa. 하나님 앞에 내가 지옥 갈 죄인인 것도 Trước 몰랐습니다. đó mình cũng không biết là mình là một tội nhân đi xuống địa ngục ạ. 그죠? Đúng không ạ? 근데 더 놀라운 것은 Nhưng một điều đáng kinh ngạc đó là 내가 할 수 있는 것도 아무것도 없어요. việc mình có thể làm thì cũng chẳng có việc gì để mình có thể làm được ạ. 내가 지옥 가는 게 100%인데 Sự thật là mình sẽ đi xuống địa ngục là 나에겐 100% rồi ạ. 방법이 없어요. Mà mình không có cách nào khác ạ. 그러니까 하나님께 간절히 매달리는 겁니다. Vậy nên là mình mới khao khát bấu víu vào Chúa ạ. 하나님, 저 좀 Đức 살려주십시오. Chúa Trời ơi, xin hãy cứu con. 저를 불쌍히 Xin 여겨주십시오. hãy thương xót con. 저는 죄인입니다. Bởi vì con là một tội nhân. 회개해야 복음을 듣고 천국에 갈 수 있습니다. Phải ăn năn rồi nghe tin lành thì mới có thể nhận biết ra và lên được thiên đàng. 제가 내일 복음을 말씀드릴 겁니다. Mai thì thầy sẽ chia sẻ cho mọi người về tin lành. 어떻게 죄인이 천국에 갈 수 있을지요. Một tội nhân làm thế nào mà có thể lên được thiên đàng? 근데 복음이 누구에게 이렇게 깨달아지냐면요. Nhưng mà tin lành sẽ được người như thế nào nhận biết ra? 회개한 사람입니다. Một người ăn năn thì mới có thể nhận biết ra được. 진짜 내가 지옥 갈 죄인이란 걸 깨달은 사람. Là một cái người mà thực sự nhận ra rằng mình là một tội nhân sẽ đi xuống địa ngục ạ. 왜 잘못된 믿음을 갖게 되냐면요. Tại sao mà người ta lại hay mang theo cái đức tin sai? 회개한 적이 없어요. Đó là bởi vì họ chưa bao giờ ăn năn ạ. 왜 회개한 적이 없냐면 Tại sao họ chưa bao giờ ăn năn ạ? 내가 지옥 갈 죄인이란 걸 깨달아 본 적이 없습니다. Bởi vì chưa bao giờ nhận ra rằng mình là một tội nhân sẽ đi xuống địa ngục ạ. 나는 원래 하나님 잘 믿었고 Vốn dĩ tôi tin Đức Chúa Trời tốt. 나는 원래 열심히 했고 Vốn dĩ tôi đã sống rất là nhiệt 다른 사람은 thành. 지옥 가도 나는 천국에 갈 거야. Dù người khác có đi xuống địa ngục đi chăng nữa thì tôi vẫn được lên thiên đàng. 네, 그런 생각으로 신앙생활을 했거든요. Bởi vì đã đem theo suy nghĩ đó và thực hiện đời sống tín ngưỡng ạ. 회개해 본 적이 한 번도 없어요. Mà chưa bao giờ ăn năn ạ. 왜? Tại vì sao? 내가 지옥 갈 죄인이란 걸 깨달아 본 적이 없으니까요. Bởi vì chưa bao giờ nhận biết ra rằng là mình là một tội nhân sẽ đi xuống địa ngục ạ. 여러분, 천국은 내가 가고 싶다고 갈 수 있는 곳이 아닙니다. Thưa mọi người, thiên đàng không phải là nơi mà mình muốn lên là lên được đâu ạ. 한국도 우리 베트남 분들이 가고 싶다고 갈 수 있는 게 아닙니다. Rồi Hàn Quốc vậy không phải người Việt mình cứ muốn đi Hàn là sẽ được đi đâu ạ. 비자를 받아야 가실 수 있잖아요. Phải xin được visa thì mới đi được ạ. 하나님의 비자, 구원을 받아야 천국 갈 수 있습니다.
Và visa của Đức Chúa Trời là gì? Đó là phải nhận được sự cứu rỗi thì mới có thể lên được thiên đàng. 누가 구원을 받냐면요. Ai là người sẽ nhận được sự cứu rỗi ạ? 회개하는 사람이 Đó là 받을 수 người 있습니다. ăn năn ạ. 하나님이여 불쌍히 여기옵소서 나는 죄인으로소이다. Lạy Đức Chúa Trời, xin thương xót con vì con là một tội nhân. 여러분 정말 이렇게 기도해 본 적 있으십니까? Mọi người đã từng cầu nguyện như thế này bao giờ chưa ạ? 정말 하나님 앞에 간절히 기도해 본 적 Mọi 있으십니까? người đã từng bao giờ mà cầu nguyện khao khát như thế này trước mặt Đức Chúa Trời chưa ạ? 예수님은 Đức Chúa Giêsu ạ, 죄인을 만나 주십니다. Ngài sẽ gặp tội nhân ạ. 참 좋은 소식이죠. Đây là một tin tốt đúng không ạ? 회개하는 사람, 정말 예수님 저 구원해 주세요 하는 그 사람을 진짜 만나 주십니다. Người nào mà ăn năn và thực sự cầu khẩn với Chúa là Chúa ơi xin hãy cứu một tội nhân như con thì Chúa sẽ gặp người đấy ạ. 내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 불러 회개시키러 왔노라. Ta không đến để gọi người không công chính nhưng gọi kẻ có tội ăn năn. 이미 하나님 잘 믿는다고 착각하시는 분들은 Những ai mà lại nhầm là mình đang tin vào Chúa tốt ấy ạ, 예수님 못 만나요. thì sẽ không thể sẽ không gặp được Chúa đâu ạ. 예수님 안 만나 주세요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu không gặp người đó. 예수님은요 간절히 회개하고 하나님 앞에 간절히 나오는 그 사람을 만나 주십니다. Mà Đức Chúa Giêsu sẽ gặp những cái người nào mà thực sự ăn năn và khao khát cầu xin Chúa. 다른 사람 앞에서 내 죄가 드러나는 것은 부끄러운 일이죠. Cái việc mà để lộ tội lỗi của mình ra trước mặt mọi người, thừa nhận tội lỗi của mình trước mặt mọi người thì đó là điều xấu hổ ạ. 예, 근데 하나님 앞은 괜찮아요. Nhưng mà trước mặt Đức Chúa Trời thì mình cứ bộc bạch ra không sao ạ. 하나님은 우리가 죄인이란 걸 아시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời biết chúng ta là tội nhân rồi ạ. 하나님은 우리가 솔직하게 원하십니다. Và Đức Chúa Trời thì muốn chúng ta nói thật với Ngài. 여러분 정직한 사람이 구원받을 수 있습니다. Thưa mọi người, người nào mà ngay thẳng á, thì có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 자기 상태에 대해서 정직하게 인정하고 Là cái người mà thừa nhận chính trực về cái trạng thái của mình. 정직하게 하나님께 구하는 그 사람이 복음을 듣고 구원받을 수 있어요. Người nào mà cầu xin Chúa với cái tấm lòng ngay thẳng như thế vậy thì người đó có thể được nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi ạ. 나만 죄인인가? 다 죄인이지. 이런 생각하시는 분들은 이미 지금 회개가 안 되고 있는 거예요. Còn ai mà vẫn còn đem theo suy nghĩ rằng có phải mình tôi là tội nhân đâu, ai cũng là tội nhân mà người nào mà đem theo suy nghĩ vậy thì chưa ăn năn đâu ạ. 다 죄인이지. Ai cũng là tội nhân mà. 예, 지금 자기가 죽어서 지옥 갈 걸 모르시는 거예요. Nói như thế vậy có nghĩa là không biết là mình bây giờ chết đi sẽ đi xuống địa ngục đấy. 여러분 내일 제가 복음을 전해 드릴 텐데요. Tối mai thầy sẽ chia sẻ về tin lành ạ. 꼭 회개하고 오십시오. Nên mọi người nhất định hãy ăn năn rồi đến đây nhé. 하나님 저 좀 불쌍히 여겨 주십시오. 제가 죄인입니다. Đức Chúa Trời ơi, làm ơn hãy thương xót con vì con là một tội nhân. 제가 지옥 갈 죄인입니다. Con là một tội nhân sẽ đi xuống địa ngục. 여러분 저도 복음을 정말 오랫동안 들었습니다. Thưa mọi người, thầy cũng đã từng nghe về nội dung tin lành trong suốt bao nhiêu năm ạ? 13살 때부터 제가 복음을 들었는데요. Từ lúc mà 13 tuổi thầy đã từng nghe về nội dung tin lành. 근데 제가 15년이 지나서 비로소 구원을 Nhưng mà 받았습니다. mãi 15 năm sau đó thì thầy mới nhận biết ra tin lành. 이 복음의 내용은 다 알고 있었어요. Trước đó thì cũng đã biết nội dung tin lành là gì rồi. 근데 삶의 변화가 없었어요. Nhưng mà trong đời sống không có sự biến đổi. 하나님 사랑하는 마음도 없었고요. Cũng không có tấm lòng yêu mến Chúa. 혼자서 말씀 읽지도 않았고요. Cũng không có tự một mình đọc kinh thánh. 교회 오는 게 즐겁지 않았습니다. Cũng không thấy vui khi mà đến hội thánh. 왜냐하니까 Bởi vì sao ạ? 제가 회개한 적이 없었어요. Bởi vì thầy chưa bao giờ ăn năn ạ. 저처럼 되시면 안 됩니다. Nên là mọi người mà trở nên giống như thầy ngày xưa thì không được ạ. 반드시 Mà nhất định 내일 회개하고 복음 말씀 들으러 오셔요. mọi người hãy ăn năn rồi ngày mai đến đây nghe nội dung tin lành nhé. 그러면 놀라운 하나님의 은혜로 정말 천국에 갈 수 있는 길이 열립니다. Thế thì cái con đường đi lên thiên đàng sẽ được mở rộng cho mọi người. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để kết thúc ạ. 하나님, 오늘 말씀을 통해서 저희가 하나님 앞에 지옥 갈 죄인임을 알게 되었습니다. Đức Chúa Trời, ngày hôm nay thông qua lời của Chúa, chúng con đã biết được rằng chúng con là những tội nhân phải đi xuống địa ngục. 이곳에 아직 구원받지 못한 분들이 있다면 내일 회개하고 말씀 앞으로 나올 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa người giúp đỡ để có ai ở đây vẫn chưa nhận biết ra thì nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để người đó có thể ăn năn về tội lỗi của mình và ngày mai đến đây nghe tin lành. 내일 사단 마귀 방해치 못하도록 도와주시옵소서. Chúa xin Chúa người giúp đỡ để ngày mai Satan ma quỷ không cản trở. 여기 있는 모든 분들 내일 말씀 앞으로 나올 수 있도록
도와주시옵소서. Xin Chúa nguyện giúp đỡ để tất cả mọi người đây ngày mai cũng có thể đến trước lời của Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.